Tổng giám đốc Trương, chuyện xảy ra ở khách sạn lần này tôi thực sự rất xin lỗi. Trong phạm vi quản lý của tôi mà xảy ra chuyện như vậy, đó là trách nhiệm của tôi. May mà anh không bị thương tích gì, nếu không thì tôi thực sự muốn chết. Mặc dù không biết Trương Dịch làm thế nào để bình an vô sự trong vòng vây của nhiều tên côn đồ như vậy, nhưng nghĩ kỹ lại thì ông ta thấy lạnh cả sống lưng. Tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, nhìn khắp giới thương nhân cả nước cũng là một đại nhân vật. Nếu ở huyện Linh Quỳ bị đánh trọng thương, nghiêm trọng hơn thậm chí có thể tử vong thì huyện Linh Quỳ của họ sẽ nổi tiếng. Sau này không ai dám đến đầu tư nữa thì không nói, ông ta Vu Phượng Cử sẽ phải gánh một cái nồi lớn, từ đó sự nghiệp chính trực, hòa hợp của ông ta sẽ bị hủy hoại. Nghĩ đến đây, ông ta nhìn Cát Chí Cương và Cát Sung bằng ánh mắt tức giận. Trương Dịch nhìn hai người, mỉm cười nói, đừng nói những lời như vậy. Đừng vì có tôi mà xử lý đặc biệt chuyện này, chúng ta cứ làm theo pháp luật, phải làm thế nào thì làm thế đó. Ông ta ngẩng đầu lên nói với Vu Phượng Cử, đúng rồi, 2 năm nay nhà nước đặc biệt chú trọng đến việc đánh gian trừ ác. Đặc biệt là những khu vực nghèo nàn lạc hậu, có thể nói là đối tượng được quan tâm trọng điểm. Về điểm này, thư ký Vu hẳn là có thể hiểu rõ chứ. Cát Chí Cương nghe thấy lời này cảm thấy mồ hôi lại chảy ra nhiều hơn. Trương Dịch nói những lời này không chê vào đâu được, thoạt nhìn có vẻ thực sự không thiên vị, không có ý ỷ thế hiếp người. Nhưng nếu tội danh Cát Sung tổ chức băng nhóm xã hội bị xác định thì ít nhất cũng phải vào tù 10 mấy năm. Ông ta Cát Chí Cương cũng không có cách nào. Bởi vì đứa cháu trai tốt của ông ta, nói trắng ra thì đúng là dựa vào quyền thế trong nhà, làm một số hoạt động phản xã hội. Trương Dịch tiếp tục thản nhiên nói, lần này tôi đến huyện, chuyện mai mối chỉ là tiện thể. Mục đích chính có hai, một là mua một nhà hàng cho chị gái tôi. Như các vị đã thấy, từ nay về sau nhà hàng Tiêu Tương này là của chị gái tôi. Điểm thứ hai là khảo sát xem môi trường đầu tư của huyện Linh Quỳ như thế nào để triển khai các hoạt động tiếp theo của tôi. Nhưng mà, hừ. Khóe miệng Trương Dịch hiện lên một nụ cười lạnh chế giễu, khiến Vu Phượng Cử và Cát Chí Cương trong lòng căng thẳng. Ông ta từ từ giơ tay lên, chỉ vào Cát Sung và một hàng côn đồ đang ngồi xổm ở bên tường. Ngày đầu tiên tôi đến huyện Linh Quỳ đã gặp phải chuyện như vậy, bí thư Vu, anh nói xem tôi làm sao có thể yên tâm đầu tư ở đây. Làm sao có thể yên tâm để chị gái tôi mở khách sạn ở đây. Lời nói của Trương Dịch khiến Vu Phượng Cử không nói nên lời. Bởi vì huyện Linh Quỳ là huyện nghèo cấp quốc gia nên tồn tại rất nhiều vấn đề. Những nơi nghèo nàn lạc hậu, trình độ dân trí thấp, ý thức pháp luật kém nên nhiều người không kiêng nể gì mà làm điều ác. Ví dụ như những thanh niên ngồi xổm ở góc tường kia, người lớn tuổi nhất cũng chỉ khoảng 30, người nhỏ tuổi nhất chỉ mới 15-16. Ở độ tuổi này, nếu ở những nơi phát triển hơn thì hoặc là đã có công việc đàng hoàng, hoặc là vẫn đang đi học, làm gì có thời gian ra ngoài làm những tên côn đồ không có tương lai. Vu Phượng Cử không phải không biết những vấn đề này tồn tại, chỉ là ông ta dồn hết tâm sức vào phát triển kinh tế, không thể làm nhiều việc cùng lúc. Hơn nữa những người này ít nhiều đều có quan hệ phức tạp, ví dụ như loại người như Cát Sung, ở huyện Linh Quỳ không phải là ít. Nếu động đến thì có thể chính Vu Phượng Cử cũng phải từ chức. Nhưng mà, Trương Dịch cũng không phải là người lương thiện gì. Ông ta nêu ra vấn đề nhọn nhạy này không phải là muốn giải quyết vấn đề phong trào xã hội của huyện Linh Quỳ mà là muốn Vu Phượng Cử giúp ông ta giải quyết vấn đề nhà hàng của chị gái. Nói đùa chứ, đạt thì giúp cả thiên hạ, nghèo thì chỉ lo thân mình. Trương Dịch hiện tại không có tâm trạng và thời gian để quan tâm đến nỗi khổ của người dân huyện Linh Quỳ. Đợi đến khi ông ta ổn định được gia đình, đến lúc nào đó có thời gian, có lẽ sẽ quay lại làm việc thiện nhưng không phải bây giờ. Vu Phượng Cử là người tinh danh, nhận ra được điểm mấu chốt trong vấn đề của Trương Dịch. Ông ta lập tức đảm bảo với Trương Dịch, Tổng Giám đốc Trương hãy yên tâm. Nhà hàng của chị gái anh mở ở đây, tôi Vu Phượng Cử lấy mũ ô sa của mình ra đảm bảo, tuyệt đối không có ai dám đến đây gây chuyện. Cát Chí Cương cũng vội vàng nói, đúng, tôi Cát Chí Cương cũng có thể đảm bảo với anh. Nếu anh không yên tâm thì tôi sẽ cử vài cảnh sát tuần tra ở gần đây 24 giờ mỗi ngày, thậm chí còn có thể lập một chốt gác. Những lời này mới thực sự là những gì Trương Dịch muốn nghe. Ông ta không lo lắng gì khác, chỉ lo sau khi mình đi rồi, chị gái và anh rể sẽ bị người ta trả thù. Vậy thì, Du Cường căm ghét tôi, trả thù. Tôi sẽ lập tức cử người bắt anh ta về thẩm vấn. Những người này. Trương Dịch dùng cằm chỉ Cát Sung và Cát Ngọc Đình bị đánh thành đầu heo. Vu Phượng Cử nghiêm túc nói, phải xử lý nghiêm theo pháp luật. Hơn nữa chúng tôi sẽ sao chép một bản kết quả xét xử gửi cho anh xem. Khuôn mặt Cát Chí Cương trở nên đắng ngắt. Lần này, cho dù muốn đối phó qua loa cũng không được. Chỉ có thể nói lần này Cát Sung xui xẻo, đụng phải một kẻ cứng đầu không thể trêu chọc. Trương Dịch gật đầu, mỉm cười nói, như vậy thì tôi có thể yên tâm rồi. Quả nhiên, có thư ký Vu trấn giữ huyện Linh Quỳ thì mọi người đều yên tâm. Trong lòng Vu Phượng Cử thở phào nhẹ nhõm, Trương Dịch chịu tha thứ cho họ, như vậy thì chuyện đầu tư vẫn còn hy vọng. Còn không mau mở ra,
ông ta nói với Cát Chí Cương. Cát Chí Cương vội vàng lấy chìa khóa cẩn thận mở còng tay cho Trương Dịch. Nhớ lại những lời Trương Dịch nói cách đây vài phút, Cát Chí Cương đột nhiên cảm thấy có chút đắng chát. Còng tay này đeo vào thì dễ, muốn tháo ra thì không dễ như vậy. Lần này Vu Phượng Cử đã để bụng, Cát Sung chắc chắn sẽ bị xử lý nghiêm khắc, nếu không thì không thể giải thích với Trương Dịch. Còn bản thân Cát Chí Cương sẽ bị xử phạt như thế nào, trong lòng ông ta cũng không biết. Trương Dịch đứng dậy khỏi ghế, Cát Chí Cương ở bên cạnh không tự chủ được cúi đầu cười nịnh. Hai cảnh sát mặt đầy vẻ kinh ngạc, ở bên cạnh gọi điện cho đồng nghiệp ở cục đến bắt người. Cát Sung tức đến trợn mắt, bản thân đã bị thương, lại bị cảnh tượng trước mắt chọc tức, suýt chút nữa thì chết ngay tại chỗ. Còn Cát Ngọc Đình thì thảm hơn. Ra ngoài xem mắt muốn lừa gạt trai đẹp, kết quả không lừa được trai đẹp, còn bị người ta sỉ nhục và đánh một trận. Bây giờ cô ta cảm thấy miệng mình không còn là của mình nữa, máu chảy ròng ròng ở khóe miệng, đầy miệng răng rụng đầy đất. Ước tính cho dù có chữa khỏi thì miệng cũng méo. Đi thôi, cô cũng phải về đồn với chúng tôi. Cảnh sát Vương đi tới, cạch, một cái còng tay cho Cát Ngọc Đình. Cát Ngọc Đình trợn tròn mắt, vẻ mặt không thể tin được, vùng vẫy phản kháng, Trời ơi, sao lại thế này, tôi mới là nạn nhân mà, không thấy mặt tôi sao? Đừng kêu nữa, cô là một trong những người chịu trách nhiệm chính trong vụ xung đột này, cảnh sát Vương lạnh lùng nói với cô ta. Hơn nữa, ai bảo cô không biết nhìn người, đắc tội với người không nên đắc tội. Cát Chí Cương cười nịnh nọt, đi theo bên cạnh Trương Dịch và Vu Phượng Cử, muốn cứu vãn lại hình tượng khó cứu vãn của mình. Mặc dù biết rằng đã đắc tội rất sâu với Trương Dịch nhưng ông ta vẫn không muốn từ bỏ, dù sao thì vị trí cục trưởng huyện này đã mang lại cho ông ta quá nhiều thứ. Trương Dịch không phản ứng nhiều với sự nịnh nọt của ông ta, chỉ treo trên mặt nụ cười có cũng được mà không cũng chẳng sao, cũng không thèm nhìn ông ta. Bí thư Vu, lần này may mà anh đến, nếu không thì tôi phải ngồi tù rồi. Đâu có, đều là do tôi không quản lý tốt an ninh ở đây, mới xảy ra chuyện loạn lạc như vậy. Sau này tôi nhất định sẽ tăng cường chấn chỉnh vấn đề an ninh trật tự của huyện Linh Quỳ. Hai người vừa nói vừa cười, nhẹ nhàng bâng quơ đã dọa cho tim Cát Chí Cương lạnh ngắt. Nếu Vu Phượng Cử mà truy cứu vấn đề của ông ta thì ông ta. Anh tìm tôi chắc là có chuyện muốn nói chứ? Trương Dịch nhướng mày với Vu Phượng Cử. Vu Phượng Cử hiểu ý, quay người nhìn về phía Cát Chí Cương, nghiêm túc nói, cục trưởng Cát, người anh cứ đưa về trước đi. Chuyện lần này phải xử lý nghiêm khắc, kết quả thẩm vấn tôi phải tự mình xem. Ý này là muốn tiễn khách rồi. Cát Chí Cương không còn cách nào khác, đành phải đưa đứa cháu bất tài của mình đi, bảo người đưa nó đến bệnh viện trước. Sau đó dẫn những người khác của cục cảnh sát đến bắt Cát Ngọc Đình và đám côn đồ kia về cục. Nhân viên trong khách sạn kinh ngạc nhìn mọi thứ trước mắt nhưng trái tim lơ lửng của họ lúc này đều đã hạ xuống. Tiếp theo đó là niềm vui sướng vô cùng. Này, anh thấy chưa? Ông chủ mới của chúng ta có bản lĩnh thật. Đúng vậy, ngay cả quan lớn của huyện Linh Quỳ chúng ta cũng đích thân đến chống lưng cho ông ấy. Hừ, xem sau này còn ai dám đến đây gây rối nữa. Đúng vậy, Cát Chí Cương là một nhân vật lợi hại như thế nào. Anh không thấy vừa nãy ông ta nịnh nọt ông chủ chúng ta sao? Chậc. Tôi quyết định rồi, sau này sẽ làm việc ở đây thật tốt, Tiêu Tương quán, à không, là Thượng Vân Các. Sau này Thượng Vân Các chắc chắn sẽ rất lợi hại. Khách sạn bị đập phá nhưng trong lòng mọi người lại thấy vững vàng. Những chuyện xảy ra trước đó, đã có nhân viên chạy đến báo cho Trần Lệ Hoa và Trương Tư Viện ở phía sau. Hai người vốn đang lo lắng về những chuyện phía trước nhưng xung đột đã xảy ra, họ cũng không thể thay đổi được gì, ra ngoài có lẽ còn gây thêm phiền phức, vì vậy, cả hai đều đang lo lắng. Trần Lệ Hoa lo lắng về con đường tương lai mà Trương Dịch đã hứa cho mình, còn Trương Tư Viện chỉ lo lắng cho sự an toàn của Trương Dịch. Cửa phòng mở ra, nhân viên lễ tân Tiểu Lý phấn khích hét lên, "Tổng giám đốc Trần, phía trước không sao rồi, hai người mau ra ngoài đi." Trần Lệ Hoa và Trương Tư Viện nhìn nhau, trên mặt đều tràn đầy vẻ kinh ngạc. "Chuyện gì vậy? Giải quyết vấn đề thế nào?" Trần Lệ Hoa vui mừng hỏi. Trương Tư Viện lo lắng hỏi, "Em trai tôi không bị thương chứ?" Tiểu Lý vội vàng lắc đầu, vừa cười vui vẻ vừa nói, "Không có, ông chủ vẫn khỏe, vừa nãy ông ấy đánh người oai lắm. Sau đó những người đó lại gọi người đến giúp nhưng ông chủ chúng ta có bản lĩnh lớn hơn. Ngay cả quan lớn của huyện cũng đến chống lưng cho ông ấy." Quan lớn của huyện, ý cô là Bí thư Vu. Nghe thấy cái tên này, Trương Tư Viện thở phào nhẹ nhõm. Cô và Vu Phượng Cử đã từng gặp nhau một lần, lúc đó là ở quán ăn nhỏ của nhà họ, Trương Dịch và Vu Phượng Cử đến ăn cơm. Trương Tư Viện biết Vu Phượng Cử muốn Trương Dịch đầu tư vào huyện Linh Quỳ nên chắc chắn sẽ rất khách sáo với anh. Có vị quan lớn nhất của huyện Linh Quỳ này ở đây, không ai dám động đến một sợi tóc của Trương Dịch. "Tổng giám đốc, Kỳ Nhiên Bí thư Vu đã đến, chúng ta đến chào hỏi một tiếng đi." Trần Lệ Hoa nói rất tích cực. Cô cũng từng tiếp đãi Vu Phượng Cử,
Dù sao thì đây là nhà hàng thương mại tốt nhất của toàn huyện Linh Quỳ. Thường thì khi tiếp đón khách quý, văn phòng huyện sẽ đặt tiệc. Trần Lệ Hoa hiểu rằng nếu có thể tạo mối quan hệ tốt với vị lãnh đạo này, sau này việc kinh doanh của họ sẽ chỉ ngày càng tốt hơn. Quan trọng nhất là có người thì việc gì cũng dễ làm. Sau này nếu gặp phải những chuyện như kiểm tra đột xuất thì cũng dễ đối phó hơn. Trương Tư Viện gật đầu, được, chúng ta đến gặp đi. Đang định ra ngoài thì cô đột nhiên nhìn thấy quần áo của mình qua cửa kính. Vừa đến khách sạn, cô đã nhận ra quần áo của mình không hợp với những người khác. Dù sao thì cũng đã làm ăn ở trấn Trương gia nhiều năm như vậy, ngày thường trong quán ăn lại toàn là những công việc bẩn thỉu vất vả, sẽ không mặc quần áo quá thời trang. Trước đây cô không để ý nhưng từ nay về sau thì không được rồi. Bởi vì cô là tổng giám đốc của khách sạn, đại diện cho bộ mặt của khách sạn, đồng thời cũng là bộ mặt của em trai cô. Tuyệt đối không được làm mất mặt Tiểu Dịch. Trương Tư Viện thầm nghĩ. Nhìn Trần Lệ Hoa và nhân viên phục vụ bên cạnh đều mặc vest đen trắng, cô cười hỏi Trần Lệ Hoa, giám đốc Trần, vest của chị còn thừa không? Em muốn thay một bộ quần áo để đi gặp bí thư Vu. Hai người họ có chiều cao tương đương nhau, quần áo của Trần Lệ Hoa thì Trương Tư Viện mặc vừa. Trần Lệ Hoa vội vàng gật đầu, vừa hay trong tủ quần áo của tôi có một bộ, nếu cô không chê thì mặc tạm đi. Vậy thì làm phiền chị rồi. Tổng giám đốc Trương, chị đừng khách sáo với tôi. Trần Lệ Hoa cười đi đến tủ đồ của mình lấy vest ra, sau đó đưa cho Trương Tư Viện thay. Tại sao vest lại được nhiều người trong xã hội hiện đại yêu thích như vậy? Chính là vì chức năng tôn dáng của nó rất tốt. Mặc vào người, chỉ cần vừa vặn với vóc dáng, dù bạn cao thấp béo gầy thì trông cũng sẽ rất chỉnh tề. Trương Tư Viện thay một bộ vest đứng trước gương. Nhìn bản thân trong bộ vest chỉnh tề, cô có một khoảnh khắc ngẩn người và thất thần. Mặc dù ngũ quan tinh xảo đã trải qua một chút lắng đọng của thời gian nhưng vẫn thanh tú động lòng người. Nếu trang điểm và ăn mặc đẹp đẽ thì chắc chắn cũng được 7-8 phần. Dù sao thì cũng là chị gái ruột của Trương Dịch và Trương Giai Giai, nhan sắc của Trương Tư Viện rất cao. Mỉm cười nhẹ với hình ảnh phản chiếu trong gương, ánh mắt Trương Tư Viện dần trở nên sáng ngời, khí chất của cô cũng bắt đầu thay đổi. Được rồi, chúng ta đi thôi. Trương Tư Viện quay người lại, thản nhiên nói. Trần Lệ Hoa và mấy nhân viên nữ bên cạnh trợn tròn mắt, suýt nữa không nhận ra người phụ nữ trước mặt. Khuôn mặt vẫn là khuôn mặt đó nhưng sự điềm tĩnh và tự tin này thì trước đây không có. Vâng, vâng, vâng. Trần Lệ Hoa là người hoàn hồn đầu tiên, cô đưa tay mở cửa phòng. Vu Phượng Cử và Trương Dịch đang ở phía trước, nhân viên đã bắt đầu dọn dẹp rác trong khách sạn. Sau một hồi đập phá của đám người cát sung, khắp nơi đều là một mớ hỗn độn, trông thảm không nỡ nhìn. Ánh mắt Vu Phượng Cử có chút ngượng ngùng nhưng Trương Dịch thì hoàn toàn không để ý. Dù sao thì cũng là những thứ định vứt đi, đập rồi thì đập, ngược lại còn dễ xử lý hơn. Sau này tôi nhất định sẽ tăng cường tuần tra xung quanh, đảm bảo không để những chuyện như thế này xảy ra thêm lần nào nữa, Vu Phượng Cử liên tục đảm bảo. Trương Dịch thản nhiên nói, huyện Linh Quỳ là một nơi nghèo nàn, một số hiện trạng xã hội không thể giải quyết được trong một sớm một chiều. Tôi có thể hiểu được điều này, nhưng mà, chị gái tôi chỉ có một, sự an toàn của cô ấy xin nhờ anh. Vu Phượng Cử vội vàng gật đầu, yên tâm, chị gái anh ở đây tuyệt đối có thể yên ổn làm ăn. Ai dám đến gây chuyện, trước tiên phải hỏi xem tôi, Vu Phượng Cử, có đồng ý không? Ông ta vỗ ngực thình thịch, sợ Trương Dịch không tin mình vậy. Trương Dịch có thể mua cho chị gái mình một khách sạn ở đây, vậy thì có thực sự chỉ là một khách sạn không? Tất nhiên là không thể. Có một khách sạn sẽ phát triển ra xung quanh, kéo theo một loạt các cơ sở thương mại, giải trí được xây dựng. Vu Phượng Cử đã nghĩ trong lòng, sau này sẽ biến nơi này thành trung tâm kinh tế của huyện Linh Quỳ. Vốn dĩ đây là khu thương mại mà, vừa hay một công đôi việc. Lúc này, Trương Tư Viện mặc một bộ vest đi từ phía sau khách sạn ra. Nhìn thấy Vu Phượng Cử đang cười nói chuyện với em trai mình là Trương Dịch, khóe miệng cô hơi nhếch lên, lịch sự đưa tay phải ra bước tới. Bí thư Vu đến thăm, thật sự là có lỗi vì không đón tiếp từ xa. Trương Dịch và Vu Phượng Cử cùng quay đầu lại. Thấy Trương Tư Viện lúc này mặc vest chỉnh tề, ngẩng cao đầu tự tin, hai người cùng lúc ngẩn người trong chốc lát. Não Trương Dịch như xuyên không về quá khứ, trở về thời mười mấy năm trước. Lúc đó chị gái mới ngoài 20, là người phụ nữ nổi tiếng thông minh, tháo vát trong vùng, trẻ trung xinh đẹp, tự tin người người. Đáng tiếc sau này lấy chồng sinh con, ngày ngày lo toan cuộc sống, đã mài mòn đi ánh hào quang vốn có của cô. Nhưng hôm nay, hắn lại thấy được ánh hào quang đó trên người chị gái, điều này khiến Trương Dịch có chút rưng rưng. Hắn mua khách sạn tốt nhất huyện Linh Quỳ này, thực sự quá đáng giá. Còn Vu Phượng Cử thì nghĩ mãi mới liên hệ được người phụ nữ tự tin trước mặt này với bà chủ quán ăn nhỏ ở trấn Trương gia. Khoảng cách không chỉ ở trang phục mà còn ở ánh sáng trên khuôn mặt và trong mắt. Trương tiểu thư phải không? Ông ta chỉ vào Trương Tư Viện, có chút không chắc chắn hỏi,
đồng thời đưa tay ra bắt tay cô. Trương Tư Viện cười, đúng vậy, bí thư Vu. Trương Dịch nhắc nhở, bây giờ nên gọi cô ấy là Trương Tổng rồi. Vu Phượng Cử cười gật đầu, anh là Trương Tổng, cô ấy cũng là Trương Tổng, tôi thật sợ mình dễ nhầm lẫn quá. Ha ha. Trương Tư Viện mỉm cười với Vu Phượng Cử, sau này khách sạn của chúng tôi khai trương, còn phải làm phiền ông quan tâm nhiều hơn. Chuyện này dễ nói, dù là nể mặt Trương Dịch Trương Tổng, hay là nể mặt Trương Tư Viện Trương Tổng, tôi cũng phải đến ủng hộ. Vu Phượng Cử nói rất khéo léo. Hai người lại nói thêm vài câu khách sáo, sau đó Vu Phượng Cử thì thầm với Trương Dịch, Trương Tổng, chúng ta có nên nói chuyện đầu tư không? Ông ta đã nhịn cả buổi rồi, lúc này cuối cùng cũng đợi đến khi mọi chuyện lắng xuống, mới có cơ hội mở lời với Trương Dịch. Trương Dịch gật đầu, được. Trước khi đi, anh lại nhìn bộ quần áo trên người chị gái. Bộ vest còn khá mới, cũng khá chỉnh tề, giá cả chắc khoảng 2.000 tệ một bộ. Nhưng chị gái không có giày da, vì vậy vẫn đi đôi giày thể thao kiểu dáng hơi cũ. Hắn đưa tay lấy ra từ túi mình 5-6 thẻ ngân hàng, tùy tiện rút ra một thẻ đen hạn mức 20 triệu đưa cho chị gái. Chị, em và bí thư Vu có chút chuyện phải nói. Chị đi đến trung tâm thương mại bên cạnh mua vài chục bộ quần áo. Chị gái ngẩn người, vài chục bộ quần áo, em lại không phải giá treo quần áo. Cô nhất thời tưởng rằng mình nghe nhầm. Trương Dịch cười sâu xa, Thượng Vân Các phải xây dựng thành khách sạn sang trọng. Là tổng giám đốc, mỗi ngày chị mặc quần áo, từ trong ra ngoài đều phải là hàng cao cấp. Và ít nhất một tuần không được mặc trùng. Ngoài ra, đồng hồ, trang sức, hoa tai cần thiết đều phải tương xứng. Bây giờ chị nói xem vài chục bộ có nhiều không? Trương Tư Viện cảm thấy lời Trương Dịch nói không thể phản bác, nhưng suy nghĩ kỹ lại thì đúng là như vậy. Bạn nhìn Trần Lệ Hoa đứng bên cạnh cô ấy kìa, thu nhập một tháng bao gồm lương cơ bản và hoa hồng chỉ hơn 1 vạn. Nhưng quần áo trên người cũng phải 4-5 nghìn. Tại sao? Đó là vì ở hoàn cảnh nào thì phải ăn mặc phù hợp với hoàn cảnh đó. Trước đây Trương Tư Viện chỉ là bà chủ của một quán ăn nhỏ nên mặc giản dị một chút cũng không sao. Nhưng từ hôm nay trở đi, thân phận của cô sẽ trở thành tổng giám đốc khách sạn lớn nhất và tốt nhất ở huyện Linh Quỳ. Sau này tiếp đón toàn là những quan chức và người có địa vị ở huyện Linh Quỳ. Tạm dùng cách nói này nhé. Tóm lại, hình tượng bên ngoài phải phù hợp với thân phận hiện tại của cô. Còn về quần áo, trang sức thậm chí là mỹ phẩm, đều phải phù hợp với thân phận hiện tại mới được. Đây đều là những điều kiện cần thiết cho công việc, để cô Trần đi cùng chị chọn đi. Trương Dịch nhìn Trần Lệ Hoa nói. Trần Lệ Hoa chắp hai tay trước bụng, nở nụ cười nhiệt tình của một người chuyên nghiệp, gật đầu, yên tâm đi, ông chủ, việc này cứ giao cho tôi. Vị trí của Thượng Vân Các là khu thương mại sầm uất nhất ở huyện Linh Quỳ, cô ta đã làm việc ở đây nhiều năm, từ lâu đã quen thuộc với các quầy hàng trong trung tâm thương mại xung quanh. Cô ta rất sành sỏi trong việc mua quần áo và mỹ phẩm cao cấp. Vậy thì cứ quyết định như vậy, trước tiên tôi sẽ đi cùng bí thư Vu. Trương Dịch vẫy tay, sau đó cùng Vu Phượng Cử đi về phía sau. Ngay lập tức có 2 nhân viên phục vụ ân cần dẫn đường. Trần Lệ Hoa ra lệnh, phía trước tuy lộn xộn không thể kinh doanh nhưng phía sau không bị ảnh hưởng. Bếp vẫn phải nấu ăn, hôm nay phải tiếp đãi bí thư Vu cho tốt. Vì vậy, mọi người phân công hợp tác, treo biển tạm ngừng kinh doanh ở bên ngoài. Một số người dọn rác trong cửa hàng, một số người thì đi pha trà, nấu cơm để tiếp đãi Vu Phượng Cử và Trương Dịch. 2 người đến phòng riêng sang trọng phía sau, ngồi xuống theo thứ tự chính phụ. Lúc này Vu Phượng Cử mới lấy khăn tay ra lau mồ hôi trên trán, thở dài một hơi nói, chuyện hôm nay thực sự làm tôi sợ hết hồn. Nghe Tiểu Tạ nói chỗ anh xảy ra chuyện, tôi vội vàng chạy đến. Chính vì biết anh sẽ đến nên tôi mới ngoan ngoãn ở đây chờ thôi, nếu không, tôi đã chạy từ lâu rồi. Trương Dịch nói đùa. 2 người cười ha ha, sau đó không nhắc đến chuyện này nữa. Tổng giám đốc Trương, chúng ta đừng vòng vo nữa. Mục đích tôi đến đây anh cũng biết, chính là muốn hỏi một chút, khoản đầu tư anh nói với tôi qua điện thoại có phải là thật không? Vu Phượng Cử gõ bàn, vẻ mặt nghiêm túc hỏi. Sao, chẳng lẽ anh còn tưởng tôi sẽ lừa anh sao? Trương Dịch thoải mái dựa vào ghế sofa, mỉm cười hỏi ngược lại. Không, Vu Phượng Cử liên tục xua tay, cười nói, tôi tin vào nhân phẩm của anh, chắc chắn anh sẽ không lừa tôi trong chuyện này. Nhưng anh cũng biết, chuyện đầu tư này tôi đã bận rộn nhiều năm, vẫn chưa tìm được nhà đầu tư thích hợp. Đây là nỗi đau đáu trong lòng tôi, không thể không căng thẳng. Lúc này, nhân viên phục vụ gõ cửa đi vào, đặt trà đã pha vào trước mặt 2 người. Tổng giám đốc Trương, bí thư Vu, đây là trà Bích La Xuân mới nhập của khách sạn chúng tôi, mời 2 vị dùng. Nói xong, cô ta định đích thân rót trà cho Trương Dịch. Nhưng Vu Phượng Cử đột nhiên xua tay với cô ta, cô gái, cô xuống trước đi, không có ai gọi thì đừng ai vào. Nói xong, ông ta đích thân cầm ấm trà rót một tách trà cho Trương Dịch. Hôm nay nếu anh không nói rõ ràng cho tôi về ngủ cũng không yên.
Trương Dịch nhìn Vu Phượng Cử, cảm thấy người này thực sự rất thú vị. Trong quá trình tiếp xúc với ông ta, Trương Dịch cho rằng Vu Phượng Cử là người khá tốt, ít nhất nhìn qua thì có vẻ ngay thẳng. Tất nhiên, lâu ngày mới biết lòng người, chỉ tiếp xúc vài lần không thể đánh giá được ông ta là người như thế nào. Nhưng đối với Trương Dịch mà nói, chỉ cần có giá trị là đủ, những thứ khác không quan trọng. Hắn cũng không khách sáo, cầm lấy tách trà nhỏ, từ từ uống một ngụm trà nóng. Chuyện nuôi lợn bên tôi không thể thông qua, vì vậy anh đừng nghĩ nữa, tôi định tìm cho anh một hướng đi khác. Vu Phượng Cử nhíu chặt mày. Nghe Trương Dịch trực tiếp từ chối kế hoạch mà ông ta đã dày công vạch ra, Vu Phượng Cử không thể không thất vọng. Rốt cuộc, nuôi lợn là ngành nghề đang ăn nên làm ra hiện nay. Những năm gần đây, do một số quốc gia cung cấp thịt lợn lớn trên thế giới xuất hiện vấn đề về chất lượng thịt, khiến giá thịt lợn trong nước tăng vọt. Nhiều huyện nuôi lợn lớn đã nhân cơ hội này kiếm được một khoản tiền lớn. Theo tình hình hiện tại, nhà nước rất ủng hộ người dân nuôi lợn. Cho dù là cá nhân hay đơn vị nuôi lợn đều có thể nhận được trợ cấp. Sau khi lợn trưởng thành thì bán đi, đó là một vụ làm ăn có lời. Nhưng tại sao Trương Dịch lại không đồng ý? Ông ta không nỡ từ bỏ kế hoạch làm giàu tốt như vậy, liền nói với Trương Dịch một cách nặng nề, kế hoạch nuôi lợn là kế hoạch mà ban lãnh đạo chúng tôi đã xác định. Sau khi nghiên cứu cân nhắc kỹ lưỡng, thậm chí chúng tôi những người lãnh đạo này còn đi khảo sát các trang trại nuôi lợn ở nhiều huyện nuôi lợn lớn trên toàn quốc. Cuối cùng mới định ra kế hoạch này, nói không làm thì không làm, có vẻ hơi đáng tiếc. Trương Dịch nghe xong, nhìn Vu Phượng Cử, nói một cách sâu xa, kế hoạch có gì đáng tiếc? Nếu đến lúc đó lỗ tiền thì chỉ có 3 tỷ tiền đầu tư của tôi là đáng tiếc. Hắn ta là nhà đầu tư, mặc dù Vu Phượng Cử và những người khác cố gắng phát triển chăn nuôi lợn thịt, sau đó sẽ đưa ra một loạt các phương án hỗ trợ. Nhưng cuối cùng, người chịu lỗ chắc chắn là Trương Dịch. Vì vậy, việc lấy kế hoạch của huyện ra để nói chuyện, đối với hắn ta hoàn toàn không có sức thuyết phục. Cho dù ông ta đã làm kế hoạch trong bao lâu, đã bỏ ra bao nhiêu công sức, nhưng nếu hướng đi sai thì cũng chỉ là công cốc đáng thương mà thôi. Vu Phượng Cử nhíu mày sâu hơn. Nhưng 2 năm nay, nhiều huyện nông nghiệp lớn như chúng ta đều đang nuôi lợn, họ cũng kiếm được tiền. Trương Dịch đặt cốc xuống, bắt chéo chân lắc lư. Bí thư Vu, không biết ông có nghiên cứu về thuốc đông y không? Hắn đột nhiên nói một câu không đầu không đuôi. Vu Phượng Cử cũng sửng sốt một chút, khó hiểu hỏi, tôi cũng có dùng thuốc đông y, có thể coi là biết một chút. Điều này có liên quan gì đến nuôi lợn, chẳng lẽ anh định trồng thuốc đông y ở huyện Linh Quỳ? Câu hỏi ngược này có chút đùa cợt, vì điều kiện địa lý trồng cây thuốc và trồng cây nông nghiệp chênh lệch rất lớn. Trương Dịch không quan tâm đến câu nói đùa này của ông ta, tiếp tục nói, về mối quan hệ cung cầu, trong sách giáo khoa thời đại học của tôi có một trường hợp kinh điển về thuốc đông y. Lúc đó có một loại thuốc đông y tên là ngưu bàng. Một năm nào đó, cả nước bùng phát một loại bệnh truyền nhiễm, ngưu bàng là vị thuốc chính để chữa bệnh truyền nhiễm. Nhưng do trữ lượng của nó rất ít nên giá thị trường khi đó nhanh chóng tăng cao. Một cân ngưu bàng có thể bán được với giá cao hơn 100 đồng. Kết quả là những người nông dân trồng ngưu bàng đều nếm được vị ngọt, năm sau mở rộng diện tích trồng, còn những người nông dân không trồng ngưu bàng năm đầu cũng bắt chước theo. Kết quả là, năm thứ hai, bệnh truyền nhiễm về cơ bản đã được chữa khỏi, trong khi sản lượng ngưu bàng tăng vọt lên hàng chục lần. Thị trường căn bản không cần nhiều ngưu bàng như vậy, khiến giá của nó giảm xuống còn vài xu một cân. Vu Phượng Cử nghe Trương Dịch kể chuyện, lúc đầu không hiểu Trương Dịch muốn nói gì. Nhưng nghe đến cuối, ông ta mới hiểu ra Trương Dịch đang dùng câu chuyện về ngưu bàng để nói với ông ta về đạo lý kinh doanh. Ý anh là, nuôi lợn hiện nay là ngành nghề ăn nên làm ra nên mọi người đều làm. Nhưng mọi người đều làm thì có nghĩa là mọi người đều không kiếm được tiền. Trương Dịch gật đầu. Trên thế giới này, cơ hội luôn thoáng qua, hầu hết những cái gọi là thời cơ cũng sẽ nhanh chóng qua đi. Đặc biệt là thịt lợn, loại thực phẩm liên quan đến đời sống dân sinh, nhà nước chắc chắn sẽ can thiệp. 1-2 năm gần đây giá thịt lợn tăng là do thịt lợn nước ngoài có vấn đề về chất lượng, hoặc do bệnh tật hoặc do hormone. Nhưng đã có bài học này, họ chắc chắn sẽ sớm cải thiện chất lượng thịt lợn và nước ta cũng không thể đóng cửa kênh mua sắm trong thời gian dài. Nuôi một con lợn đến khi có thể giết mổ, ngay cả khi chăn nuôi công nghiệp cũng phải mất ít nhất nửa năm. Đến lúc đó, lợn của anh xuất chuồng, nếu thịt lợn nước ngoài lại về, các đồng nghiệp trong nước cũng bán thịt lợn ồ ạt thì sao? Lúc đó, anh còn thấy thịt lợn trong tay mình thơm ngon không? Trương Dịch phân tích một cách cẩn thận, sử dụng lý thuyết kinh tế học. Lý thuyết này rất đơn giản, không ngoài bản chất chạy theo lợi nhuận của thương nhân, ảnh hưởng đến số lượng và giá cả hàng hóa trên thị trường. Đây là một đường cong dao động. Nhưng lý thuyết có đơn giản đến đâu thì những người có thể áp dụng nó vào thực tế vẫn luôn là số ít. Thấy người khác kiếm được tiền cũng muốn ào ào xông lên, thấy người khác lỗ tiền thì chỉ muốn rút lui ngay lập tức. Kết quả là mãi chạy theo sau người khác, mãi không ăn được của ngon. Muốn kiếm được nhiều tiền, đôi khi cũng giống như chơi cổ phiếu, khi người khác điên cuồng thì tôi sợ hãi,
Khi người khác sợ hãi thì tôi điên cuồng. Mọi người đều làm thì đừng mong kiếm được tiền. Để Trương Dịch đi nuôi lợn, còn không bằng trực tiếp phát 3 tỷ cho người dân huyện Linh Quỳ. Vu Phượng Cử nghe Trương Dịch phân tích xong thì nhíu mày. Ông và nhiều đồng nghiệp đã suy nghĩ rất lâu mới nghĩ ra được con đường kiếm tiền, kết quả bị Trương Dịch chê bai không ra gì. Anh chắc chắn giá thịt lợn sẽ giảm chứ? Vu Phượng Cử nghiêm túc nhìn Trương Dịch hỏi. Trương Dịch cười. Hắn lắc lắc tách trà trước mặt, lắc đầu nói, thị trường hàng hóa thay đổi từng phút từng giây, không ai có thể dự đoán chính xác mọi quỹ đạo. Nhưng nếu không có gì bất ngờ xảy ra, theo quy luật thị trường thì giá thịt lợn chắc chắn sẽ giảm. Nếu thực sự xây dựng trang trại nuôi lợn, đến lúc đó có thể hòa vốn là tốt lắm rồi, còn nói gì đến phát triển kinh tế, thúc đẩy phát triển khu vực. Vu Phượng Cử vẫn cúi đầu trầm ngâm, hai bàn tay to đan vào nhau, trong lòng vô cùng giằng xé. Cảm thấy những chú lợn con như con của mình, giờ đây phải tự tay từ bỏ, thực sự khiến ông đau lòng. Nhưng nếu không nuôi lợn thì anh thấy chúng ta nên làm gì cho phù hợp. Vu Phượng Cử nhanh chóng thu lại nỗi buồn của mình, sau đó chuyển sang vấn đề chính. Vì Trương Dịch đã bác bỏ đề xuất của ông thì chắc chắn phải có ý tưởng tốt hơn. Các đầu bếp của Thượng Vân Các đã nấu xong thức ăn, các nhân viên phục vụ đều bưng đồ ăn chờ ở bên ngoài phòng riêng, không dám vào trong. Vu Phượng Cử đã nói có việc quan trọng phải bàn, họ không dám vào làm phiền. Lỡ nghe được chuyện gì bí mật, biết đâu sẽ bị thế nào. Trong phòng riêng, Trương Dịch thong thả uống trà. Huyện Linh Quỳ chúng ta có hai lợi thế. Thứ nhất là đồng bằng nhiều ruộng đất, nhưng điểm này có lợi thế trong thời kỳ thiên tai, bây giờ ai còn đói bụng. Trồng trọt cũng không kiếm được bao nhiêu tiền nên có thể bỏ qua. Còn điểm thứ hai này, chính là giao thông thuận tiện. Trương Dịch uống một ngụm trà, tiếp tục nói, huyện Linh Quỳ đi qua tỉnh lộ, là con đường huyết mạch của tỉnh Giang Nam và tỉnh Ngô Trung. Hơn nữa, thành phố Thanh Châu của tỉnh Ngô Trung nằm ở trung tâm giao thông của cả nước, huyện Linh Quỳ chỉ cách thành phố Thanh Châu 100 km. Nói cách khác, hàng hóa của huyện Linh Quỳ có thể vận chuyển đến khắp cả nước với tốc độ nhanh nhất. Mắt Vu Phượng Cử sáng lên, giao thông thuận tiện là lợi thế lớn nhất của họ hiện nay. Lúc đầu muốn mở trang trại nuôi lợn, chính là vì cân nhắc đến việc vận chuyển thuận tiện, có thể vận chuyển sản phẩm của họ đến khắp cả nước kịp thời. Muốn giàu thì trước tiên phải sửa đường. Huyện Linh Quỳ tuy là vùng quê nghèo nàn nhưng cũng có thể tìm ra được chút lợi thế. Anh định làm gì bằng lợi thế giao thông thuận tiện ở đây của chúng ta? Vu Phượng Cử nghiêm túc nhìn vào mắt Trương Dịch hỏi. Làm thương mại điện tử. Trương Dịch cũng không giấu giếm, nói thẳng ra. Trong mắt anh, đây là chuyện đương nhiên. Bây giờ là thời đại thương mại điện tử, rất nhiều người mua sắm đều chọn mua hàng trực tuyến. Khu vực giao thông thuận tiện thì tốc độ vận chuyển hàng hóa nhanh. Còn đối với khách hàng, tốc độ giao hàng sẽ ảnh hưởng rất lớn đến trải nghiệm mua sắm của họ. Đây chính là lợi thế làm thương mại điện tử mà Trương Dịch nghĩ ra cho huyện Linh Quỳ. Ai ngờ Vu Phượng Cử nghe xong câu này lại cười khổ. Thương mại điện tử à? Chỉ là, tôi nói thế nào nhỉ? Ông xoa xoa đôi bàn tay khô khốc của mình, có chút ngượng khi nói thẳng trước mặt Trương Dịch. Trương Dịch cũng cười, đưa tay về phía ông, không sao, anh có ý kiến gì cứ nói. Sau này chúng ta sẽ hợp tác, đừng giấu những lời trong lòng vào lúc này. Vậy tôi nói thẳng nhé. Vu Phượng Cử đặt hai tay lên bàn, vẻ mặt cũng trở nên nghiêm túc. Ngành thương mại điện tử hiện nay phát triển rất nhanh, nhưng đối tượng chính của nó chắc chắn không phải là nơi như huyện Linh Quỳ của chúng ta, mà là những thành phố lớn như thành phố cấp 1, cấp 2. Anh phải biết rằng, mua sắm trực tuyến không phải ai cũng có khả năng chi trả. Chỉ có những nhà sản xuất thương hiệu lớn mới có thể đủ tư cách ký hợp đồng với Amazon, những người bán hàng rong và cửa hàng nhỏ bình thường thì người ta sẽ không thèm nhìn đến. Ông bất lực giơ hai tay lên, anh nhìn huyện Linh Quỳ của chúng ta xem, có thương hiệu lớn nào có thể làm thương mại điện tử không? Ngay cả công ty làm đại lý cho người ta cũng không có. Trương Dịch vừa uống trà vừa lặng lẽ lắng nghe Vu Phượng Cử than thở. Hắn không bất ngờ khi Vu Phượng Cử có suy nghĩ như vậy, cũng không hề chê bai tư duy lạc hậu của ông. Dù sao thì ngay cả Tô Minh Ngọc, tổng thư ký của tập đoàn Thịnh Thế, một nữ cường nhân nổi tiếng trong giới thương trường, khi nghe hắn nói muốn làm thương mại điện tử lúc đầu cũng thấy hắn điên rồi. Trương Dịch không trả lời trực tiếp câu hỏi của Vu Phượng Cử, mà hô lớn ra ngoài cửa, vào đây đi. Những người phục vụ vốn đang đợi bên ngoài phòng nghe thấy tiếng, vội vàng mở cửa đi vào. Tổng giám đốc Trương, ngài có gì phân phó? Vài người phục vụ vội vàng hỏi. Trương Dịch nhìn họ, mỉm cười nói, đi lấy cho tôi 2 cái cốc nước, rồi lấy thêm vài viên sỏi. Người phục vụ, họ không biết Trương Dịch định làm gì, họ cũng không dám hỏi. Vâng, Tổng giám đốc Trương. Vài người vội vàng chạy ra ngoài, đi tìm thứ mà Trương Dịch yêu cầu. Cốc nước và sỏi rất dễ tìm, họ nhanh chóng mang đến. Được rồi, các anh ra ngoài đi. Trương Dịch vẫy tay cho họ ra ngoài. Vu Phượng Cử tò mò nhìn khuôn mặt nghiêng của Trương Dịch, không biết hắn định làm gì. Lúc này, Trương Dịch cầm cốc nước trên đĩa,
vẫy về phía Vu Phượng Cử, anh xem, đây giống như thị trường thương mại điện tử. Sau đó anh lại cầm một viên sỏi, còn đây giống như Amazon. Hắn thả viên sỏi vào cốc, phát ra tiếng binh, giòn tan. Theo logic hiện tại của anh, Amazon đã chiếm toàn bộ thị trường thương mại điện tử trong nước, không còn chỗ trống nào nữa đúng không? Hắn vừa nói vừa thả từng viên sỏi vào cốc, rất nhanh, cốc nước đã đầy. Trương Dịch đưa tay về phía cốc nước, nói với Vu Phượng Cử, anh xem, thị trường đã bão hòa chưa? Đúng vậy, không còn chỗ trống nữa. Vu Phượng Cử nhìn chằm chằm vào cốc nước. Trương Dịch cười, hắn cầm ấm trà bên cạnh. Vậy anh xem thế này thì sao? Sau đó ấm trà nghiêng về phía cốc nước, một dòng nước màu xanh lá cây từ từ đổ vào cốc. Cái cốc nước vốn đã bão hòa, vẫn có thể đổ thêm một lượng lớn nước trà. Một ấm trà Bích Loa Xuân giá cả ngàn tệ được dùng như thế này, có vẻ hơi lãng phí nhưng Trương Dịch không thấy đau lòng. Ánh mắt Vu Phượng Cử nhìn chằm chằm vào cốc nước, đây chỉ là một thí nghiệm triết học rất đơn giản, học sinh lớp 5 tiểu học đã từng làm. Trương Dịch dùng phương pháp này để nói với mình rằng, thực ra thị trường mà mình cho là bão hòa vẫn còn rất nhiều chỗ trống. Anh tìm thấy thị trường mới rồi sao? Ông nhìn chằm chằm Trương Dịch hỏi. Trương Dịch gật đầu, đúng vậy, tôi đã bắt đầu tiến hành bố trí thương mại điện tử kiểu mới rồi. Vì vậy, tôi muốn cùng với bà con quê hương Linh Quỳ làm giàu, kiếm trác thùng vàng đầu tiên này. Vu Phượng Cử vô cùng kính trọng. Tất cả mọi người đều biết thương mại điện tử có quy mô lớn như thế nào, hiện nay đã khiến nhiều thương gia mất thị trường, trở thành lựa chọn mua sắm hàng đầu của vô số người. Nếu Trương Dịch thực sự có thể khai phá ra một vùng đất mới, đồng thời để huyện Linh Quỳ bắt kịp chuyến tàu thuận lợi này thì huyện Linh Quỳ sẽ không chỉ thoát nghèo đơn giản như vậy, thậm chí có thể trở thành huyện kiểu mẫu dẫn đầu cả nước. Xin anh hãy cho tôi biết, rốt cuộc anh định làm thế nào? Vu Phượng Cử hỏi với vẻ mặt vô cùng nghiêm túc. Những gì tôi sắp nói với ông tiếp theo đây đều là bí mật cốt lõi của tập đoàn chúng tôi, ông nhớ không được tiết lộ ra ngoài. Trương Dịch nhìn Vu Phượng Cử, trong mắt mang theo lời cảnh cáo nghiêm khắc. Đương nhiên rồi, bây giờ chúng tôi còn phải dựa vào anh để làm giàu mà. Vu Phượng Cử lập tức hứa hẹn. Trương Dịch gật đầu, lúc này mới bắt đầu nói ra kế hoạch của mình. Thương mại điện tử là ngành công nghiệp mới nổi, chỉ trong vòng 20 năm ngắn ngủi đã chiếm lĩnh 1/3 thị trường thương mại trong nước. Trong mắt người khác, Amazon đã đạt đến mức độ độc quyền. Các doanh nghiệp khác muốn trỗi dậy, căn bản không thể chống lại được. Nhưng trên thực tế, một ngành công nghiệp mới nổi sẽ luôn có những cơ hội mới. Mà trong khoảng thời gian ngắn như vậy, không thể phát triển ra tất cả các mô hình kinh doanh. Amazon vẫn áp dụng lối mòn thành công của mình ở Mỹ nhưng lại bỏ qua một vấn đề, đó là tình hình quốc gia của Mỹ và Trung Quốc khác nhau. Nếu áp dụng cùng một mô hình phát triển, chắc chắn sẽ tồn tại lỗ hổng lớn. Vu Phượng Cử khoanh tay đặt trên bàn, chăm chú lắng nghe. Lỗ hổng gì? Ông tò mò hỏi. Mô hình kinh doanh của Amazon được công nhận là hoàn hảo, đồng thời cũng là tập đoàn thương mại điện tử lớn nhất toàn cầu. Nói cho phải thì, hệ thống hoàn thiện của họ sẽ không có lỗ hổng mới đúng chứ? Trương Dịch cười, ông ấy quên mất rằng, dân số Trung Quốc đông, thị trường rộng lớn. Nhưng đại đa số người dân vẫn là người nghèo, hoặc sống theo kiểu của người nghèo. Giá nhà cao ngất ngường, áp lực xã hội nghiêm trọng, truyền thống văn hóa cần kiệm tiết kiệm, khiến cho phần lớn người dân vẫn thích mua những sản phẩm có hiệu quả về mặt chi phí. Vì vậy, hàng chính hãng thường là lựa chọn hàng đầu của những người trẻ tuổi và người giàu có. Vậy thì, những người không muốn chi tiền thì mua sắm trực tuyến như thế nào? Không muốn chi tiền thì không mua thôi. Vu Phượng Cử buột miệng nói, cửa hàng bán hàng hóa ngoại tuyến rất nhiều, mua không nổi hàng chính hãng thì chợ bán buôn hàng nhái, hàng giả nhiều vô kể. Nói đúng lắm. Trong mắt Trương Dịch lóe lên một tia cười. Ở đây của chúng ta, cửa hàng bán hàng chính hãng chỉ chiếm khoảng 1% so với cửa hàng bán hàng nhái, hàng giả. Còn Amazon theo đuổi chất lượng cao, tiêu chuẩn cao, chỉ cho phép 1% các thương gia này mở cửa hàng trên nền tảng. Hắn nhìn vào cốc nước trước mặt, họ giống như những viên đá trong cốc nước này, nhìn thì có vẻ đẹp, cũng rất đầy đặn. Nhưng trên thực tế, chúng chỉ là số ít, cũng chỉ là lựa chọn của số ít khách hàng. Vừa nói, Trương Dịch vừa cầm lấy cốc rỗng bên cạnh, đổ nước trà trong cốc này vào. Vu Phượng Cử tận mắt nhìn thấy nước trà được đổ sang, lượng nước trà ở giữa những khe đá sau khi đổ sang cánh nhiên có đến hơn nửa cốc. Tôi hiểu rồi, tôi hiểu hết rồi, anh muốn đi theo thị trường bình dân. Vu Phượng Cử kích động đập bàn đứng dậy. Điên quá, đây đúng là một ý tưởng thiên tài. Ông không nhịn được hét lớn. Rõ ràng là một vấn đề rất đơn giản, tại sao nhiều người lại không nghĩ ra chứ? Ôi! Trương Dịch cười ha ha rót cho mình một cốc trà, cũng rót cho Vu Phượng Cử một cốc. Sau khi chỉ ra đạo lý thì sẽ thấy vô cùng đơn giản. Nhưng nếu nó ẩn trong bóng tối không có ai chỉ ra thì sẽ không ai có thể phát hiện ra được. Cũng giống như giá nhà vậy, ngày nay ai cũng cho rằng nhà tăng giá là lẽ thường tình. Nhưng nếu đặt vào 20 năm trước,
Nếu ai bỏ tiền ra mua nhà, mọi người đều sẽ cho rằng người đó bị bệnh ở não. Chân lý luôn nằm trong tay số ít người, còn người có thể phát hiện ra chân lý chính là thần trên đỉnh gió. Tôi muốn biến huyện Linh Quỳ thành nơi tập trung những cửa hàng nhỏ như thế này, trở thành thương gia chính trên nền tảng thương mại điện tử của tập đoàn tôi, cung cấp những mặt hàng nhỏ giá rẻ, để đại đa số mọi người không cần phải bỏ ra mức giá đắt đỏ, vẫn có thể mua được những mặt hàng nhái có chất lượng không kém hàng chính hãng. Vì là thương mại điện tử nên không cần phải thuê cửa hàng. Hộ gia đình nào ở huyện Linh Quỳ cũng có thể làm. Đến lúc đó, chúng ta sẽ dựa vào giao thông thuận tiện của mình, vận chuyển hàng hóa đến tay từng khách hàng một cách nhanh nhất. Đây chính là phương án đầu tư tốt nhất mà tôi nghĩ ra cho huyện Linh Quỳ. Sau một hồi trò chuyện, Trương Dịch đã hoàn toàn làm cho Vu Phượng Cử, một người đàn ông trung niên hơn 40 tuổi, choáng váng. Tuyệt quá, tuyệt quá. Vu Phượng Cử đưa tay cầm lấy nửa cốc trà Bích La Xuân, nhìn vào nước trà xanh biếc bên trong, đôi mắt kích động dâng lên những gợn sóng. Ông nhìn thấy không phải là nửa cốc trà, mà là hy vọng tương lai của huyện Linh Quỳ. Tổng giám đốc Trương, anh thực sự là một nhân tài. Tôi đã tìm đúng người để giúp huyện Linh Quỳ phát triển kinh tế rồi. Vu Phượng Cử đầy lòng biết ơn nói với Trương Dịch. Thực ra tập đoàn của chúng tôi cũng cần một nơi như thế này. Làm cho ai thì cũng làm, tất nhiên phải ưu tiên cho quê hương của tôi rồi. Trương Dịch cười nói. Tôi sẽ cử người mang 3 tỷ tiền đến, coi như là tiền hỗ trợ vốn khởi nghiệp cho họ. Và sẽ cử chuyên gia hướng dẫn người dân huyện Linh Quỳ cách làm cửa hàng. Còn những vấn đề khác, như cách mở cửa hàng, thành lập công ty thì phải do bên anh giải quyết. Muốn mở cửa hàng thì tất nhiên phải thành lập công ty, dù là hộ kinh doanh cá thể hay công ty nhỏ vài chục người góp vốn thì cũng phải có tên gọi. Rất nhiều người ở huyện Linh Quỳ cùng làm thương mại điện tử, cũng đồng nghĩa với việc sẽ có hàng nghìn công ty được thành lập cùng lúc. Đây là một thách thức lớn đối với chính quyền huyện Linh Quỳ. Vu Phượng Cử vội vàng gật đầu, anh cứ yên tâm. Cả bộ máy chính quyền huyện Linh Quỳ chúng tôi sẽ đồng loạt hành động, nhất định sẽ tích cực phối hợp. Vậy thì tôi yên tâm rồi. Trương Dịch lộ ra hàm răng trắng. Sàn thương mại điện tử của tôi sẽ sớm ra mắt thôi, tôi sẽ cử người mang 3 tỷ tiền hỗ trợ đến sau. Đến lúc đó, phiền các cán bộ chính quyền hỗ trợ tuyên truyền, chúng tôi sẽ thẩm định người nộp đơn, để những người đủ điều kiện nhận được tiền hỗ trợ và trở thành đối tác hợp tác của chúng tôi. Được, chỉ cần anh có yêu cầu gì, chúng tôi sẽ cố gắng hết sức đáp ứng. Vu Phượng Cử mừng không tả xiết, nguyện vọng nhiều năm nay sắp thành hiện thực, ông có thể không kích động sao? Hơn nữa, những lời Trương Dịch nói hôm nay khiến ông hoàn toàn khâm phục, cuối cùng cũng thấy được khoảng cách giữa mình và các doanh nhân lớn. Cách làm giàu mà ông nghĩ ra trước đây chỉ là học theo người khác nuôi lợn. Nhưng những gì Trương Dịch muốn làm lại là ngành công nghiệp mũi nhọn có thể giúp khu vực làm giàu nhanh chóng. Hai người đã đạt được sự đồng thuận ban đầu về hợp tác, nói là đồng thuận, thực ra về cơ bản là Trương Dịch nói gì, Vu Phượng Cử cũng đồng ý. Dù sao thì tiền đầu tư ban đầu cũng là Trương Dịch bỏ ra, cách thức triển khai công việc sau này cũng do Trương Dịch hướng dẫn. Không yêu cầu miễn giảm thuế hay cung cấp đất, tương đương với việc chính quyền huyện Linh Quỳ không bị thiệt hại gì. Vu Phượng Cử còn có thể không đại lực ủng hộ sao? Nửa giờ sau, hai người mở cửa phòng bước ra. Thấy bên ngoài có hơn chục nhân viên phục vụ đứng, trong tay đều bưng những món ăn được đậy bằng đĩa vàng. Trương Dịch cười nói, Bí thư Vu, anh đói chưa? Có muốn ăn không? Hắn vừa ăn cơm trưa xong, lúc này không hề đói. Vu Phượng Cử cũng vội vàng xua tay, không, tôi phải về triệu tập ban lãnh đạo họp ngay. Trương Dịch cười gật đầu, dặn dò nhân viên, các anh tự ăn những món ăn này đi. Dù sao thì mấy hôm nay cũng không mở cửa, đừng lãng phí. Mọi người nhìn nhau, vui vẻ bưng rượu và thức ăn xuống. Hôm nay toàn bộ đều là những nguyên liệu quý giá, đây là điều mà ngày thường họ không dám nghĩ đến. Hôm nay cũng coi như là nhờ phúc của Trương Dịch và Bí thư Vu Phượng Cử. Nhớ nhé, những công việc cụ thể tôi nói với anh có thể sắp xếp để làm. Nhưng nội dung hợp tác của chúng ta thì tuyệt đối không được tiết lộ. Trương Dịch không quên nhắc nhở Vu Phượng Cử điều này. Tập đoàn Thịnh Thế đang triển khai bố cục thương mại điện tử, lúc này vẫn nên khiêm tốn một chút thì hơn, tránh gây ra những rắc rối không đáng có. Nếu bị người khác phát hiện ra toàn huyện Linh Quỳ đều làm thương mại điện tử, chắc chắn sẽ liên tưởng đến họ. Ai có thể ngờ được có người ra phá rối không chứ? Vu Phượng Cử gật đầu, anh cứ yên tâm, chúng tôi sẽ âm thầm làm việc này, tuyệt đối không để người khác chú ý. Một nơi nhỏ bé như huyện Linh Quỳ, bên ngoài cũng sẽ không chú ý nhiều, Vu Phượng Cử chỉ cần quản lý tốt các phương tiện truyền thông địa phương, sẽ không có ai chú ý đến những gì xảy ra ở đây. Nói chuyện đôi câu, Vu Phượng Cử vội vã trở về văn phòng. Lúc này, ông ta tươi cười rạng rỡ, có thể nói là ngày vui nhất trong mười mấy năm trở lại đây. Ngay cả thư ký Tiểu Ngô và vệ sĩ Tạ Vĩnh Xuân cũng thấy lạ, không biết còn tưởng rằng ông ta cưới vợ mới. Tiễn Vu Phượng Cử đi, Trương Dịch quay người lại dặn dò Trần Lệ Hoa một số việc của khách sạn. Từ nay về sau,
Bất kỳ chuyện gì xảy ra ở khách sạn đều trực tiếp tìm bí thư Vu, tôi đã dặn dò ông ấy rồi. Còn về khách sạn, những thứ trước đây đều vứt hết đi cho tôi. Mua toàn bộ đồ nội thất mới, trang trí lại toàn bộ. Đúng rồi, cứ tìm công ty xây dựng Vĩnh An đi. Tôi sẽ cho cô số liên lạc của tổng giám đốc của họ, anh ta là cấp dưới của tôi, sẽ giúp các cô trang trí theo tiêu chuẩn khách sạn 5 sao. Trần Lệ Hoa ở bên cạnh ghi chép lại từng lời Trương Dịch nói. Là một người quản lý chuyên nghiệp, tất nhiên phải có trí nhớ tốt, căn bản không cần ghi chép. Xin anh cứ yên tâm, tôi sẽ phối hợp với tổng giám đốc quản lý tốt khách sạn. Trương Dịch gật đầu, lúc này anh ta mới phát hiện ra, chị cả của mình sao lại không thấy đâu rồi. Chị cả tôi đâu rồi? Anh ta tò mò hỏi. Trần Lệ Hoa cười nói, anh quên rồi à, vừa rồi anh bảo tôi đi cùng chị ấy mua quần áo mới và đồ trang sức mà. Bây giờ tổng giám đốc đang ở phía sau thay đồ. Vừa dứt lời, giọng nói của Trương Tư Viễn đã truyền đến từ phía sau khách sạn. Tiểu Dịch, em xem chị mặc bộ đồ này thế nào, có giống tổng giám đốc không? Trong lời nói của Trương Tư Viễn mang theo niềm vui không thể che giấu. Trương Dịch quay đầu nhìn về phía hành lang, chỉ thấy một người phụ nữ mặc vest trắng kết hợp với giày cao gót màu bạc cao 7 cm, trang điểm tinh tế tao nhã đang cười bước tới. Trương Dịch trong chốc lát có chút ngẩn người, nhìn kỹ mấy lần mới nhận ra đây chính là chị cả của mình. Trời ơi, chị cả, chị ăn mặc đẹp quá. Trương Dịch khoa trương khen ngợi. Lúc này, Trương Tư Viện đã thay một bộ vest và giày trị giá hơn vạn, bên trong mặc áo sơ mi trắng viền ren, kiểu tóc và trang điểm trên mặt rõ ràng là do chuyên gia tạo mẫu thiết kế. Có thể nói toàn bộ con người đã thay đổi hoàn toàn. Đâu còn là bà chủ quán ăn nhỏ nữa, rõ ràng là một nhân viên văn phòng thời trang. Chị cả cười nói, người đẹp vì lụa, quả nhiên câu nói này không sai. Quả nhiên cái đẹp của phụ nữ đều phải dùng tiền đôi ra. Bà cũng không bị lạc vào trong vẻ ngoài hiện tại, dù sao cũng không còn là thiếu nữ ngây thơ nữa, vì vậy rất bình tĩnh. Trương Dịch nhún vai, sau này ăn mặc như thế này sẽ là bình thường đối với chị. Em thậm chí còn hơi sợ, chị về nhà sẽ bỏ anh rể. Trương Dịch nói đùa. Chị cả liếc hắn, nói bậy. Tình cảm vợ chồng mười mấy năm rồi, sao có thể nói bỏ là bỏ. Nếu chị cả không thích anh rể, với tính cách của cô ấy thì đã chia tay từ lâu rồi. Trương Dịch nhìn đồng hồ, đã hơn 4 giờ chiều. Không biết bất giác đã đến huyện Linh Quỳ một ngày, thấy mọi chuyện ở đây đã giải quyết xong, hắn dặn dò Trần Lệ Hoa xử lý những việc tiếp theo, rồi cùng chị cả về trấn Trương gia. Trương Tư Viện cởi bộ vest và giày ra, thay một bộ đồ thường phục mới mua khác. Dù sao về quê mà mặc chỉnh tề như vậy cũng không tiện. Chị, ngày mai em bảo cửa hàng 4S giao xe cho chị. Sau này chị phải để mắt đến việc kinh doanh của Thượng Vân Các, tốt nhất là mỗi ngày đều đến đó. Còn quán ăn nhà chị thì đừng làm nữa, chuyển nhượng đi. Trương Dịch nói. Trương Tư Viện gật đầu. Thượng Vân Các một ngày doanh thu ít nhất cũng phải vài chục vạn, so với nó thì quán ăn nhỏ đó không mở cũng được. Hơn 1 tiếng sau, Trương Dịch đưa Trương Tư Viện về đến nhà. Trước cửa nhà họ Trương như thường lệ có không ít bà con hàng xóm vây quanh đó tán gẫu. Tôi nói ông Lý Chí Quốc ấy, đúng là đáng đời, không trách được Tiểu Dịch nhà mình. Đúng vậy, còn là chú ruột nữa chứ, chạy đến hỏi vay tiền cháu, người ta không cho thì lại đi xước xe người ta. Hừ, bây giờ có ngủ ngoài đường cũng là tự chuốc lấy. Nghe nói vì ông ta mà cả nhà con trai ông ta cũng bị bắt vào tù, làm cho con dâu ông ta tức giận chửi bới, không cho vào nhà. Trương Dịch xuống xe, đến hỏi thăm mới biết chuyện gì xảy ra. Hóa ra lúc hắn không ở nhà, Lý Chí Quốc lại dẫn vợ đến khóc lóc kể khổ. Quỳ ở trước cửa khóc lóc thảm thiết cầu xin vợ chồng Trương Đại Dân tha thứ cho họ. Lý Tú Hoa đối mặt với anh trai ruột của mình, ban đầu cũng có chút mềm lòng. Nhưng khi nghĩ đến tiền sửa xe phải mất 50 vạn, bà ta lập tức nhẫn tâm. Họ hàng thì họ hàng nhưng một số tiền lớn như vậy không phải chuyện đùa. Nhà họ Trương nghèo khổ cả nửa đời, Lý Tú Hoa tuy không phải là người keo kiệt nhưng trong cuộc sống có thể tiết kiệm thì tiết kiệm, đối với tiền bạc chưa bao giờ qua loa. Cuối cùng vợ chồng Lý Chí Quốc khóc đến khản cả giọng, Lý Tú Hoa vẫn không chịu nhượng bộ. Vợ chồng Lý Chí Quốc còn muốn làm liều, mang theo chăn chiếu đến ngủ trước cửa nhà Trương Đại Dân. Nhưng chưa đầy 10 phút, đồn trưởng Phương đã dẫn theo 7-8 người đến, trực tiếp bắt ông ta đi. Đối phó với loại vô lại này thì phải dùng biện pháp mạnh. Trương Dịch cười rất thoải mái. Dù sao hắn cũng đã nghĩ đến việc phải cho Lý Chí Quốc nếm đủ bài học, căn bản không định tha cho ông ta. Còn nhà bà Lưu, chuyện ngược đãi trẻ em đã để luật sư Chu Lập Khôn chuẩn bị tài liệu để kháng cáo. Có thù trả thù, có oán trả oán. Trương Dịch chỉ là một người bình thường, ai mà bắt nạt hắn và gia đình hắn ta sẽ trả lại gấp 10 lần. Còn ai giúp đỡ hắn một lần, hắn sẽ báo đáp gấp trăm lần. Đây chính là cách đối nhân xử thế của hắn. Thấy Trương Dịch về, Vương Kelly tò mò nhìn hắn,
rất quan tâm đến kết quả xem mắt hôm nay của hắn. Lý Tú Hoa và Trương Đại Dân đứng dậy, bí mật kéo hắn vào sân sau, hỏi chuyện xem mắt đã có kết quả chưa? Lần này con đã gặp cô gái đó chưa? Thế nào rồi? Hai ông bà đầy mong đợi hỏi. Khuôn mặt Trương Dịch lập tức lộ ra vẻ cười khổ, thực sự không biết phải trả lời câu hỏi của ba mẹ như thế nào. Nếu hắn nói với ba mẹ rằng cô gái được giới thiệu cho hắn là một người giỏi chơi thể thao đồng đội, tôi sợ sẽ khiến ba mẹ tức giận đến tăng huyết áp mất. Hay là Trương Tư Viện chủ động nhận lỗi, thành thật kể lại tình hình với bố mẹ. Nhưng cô ấy và Trương Dịch đã bàn bạc trên đường, tuyệt đối không được nhắc đến chuyện đánh nhau, để ba mẹ khỏi lo lắng. Cô ấy chỉ nói rằng cô gái đó lối sống không tốt, khá thích chơi bời. Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa nghe xong, lập tức không vui. Bà chị dâu họ của con là người thế nào vậy? Sao lại giới thiệu cho nhà mình một thứ như vậy? Sau này đừng qua lại với cô ta nữa, tính tình thế nào? Ba mẹ rất tức giận, con trai của họ rất xuất sắc, vậy mà bà ta lại giới thiệu một con gà mái chạy bộ, làm sao họ có thể vui vẻ được? Chị cả vội vàng nói, vâng, con đã mắng cô ta một trận ngay tại chỗ. Về tôi sẽ nói với Lưu Khải, sau này tuyệt đối không được qua lại với nhà bà ta. Chuyện mai mối cứ thế trôi qua, tuy có chút ngoài ý muốn nhưng cũng không ảnh hưởng gì. Dù sao thì trước đây cũng chỉ là qua loa cho ba mẹ, hắn căn bản không có ý định kết hôn. Lúc này, Lý Tú Hoa đột nhiên kéo Trương Dịch lại, bà nhìn ra ngoài cửa, rồi đột nhiên nói nhỏ với Trương Dịch, Tiểu Dịch, có chuyện mẹ muốn bàn với con. Trương Dịch ngơ ngác, sao thế mẹ, có chuyện gì mà bí mật thế? Trương Đại Dân nở một nụ cười thích thú nhưng không nói gì. Lý Tú Hoa cười tươi nói, con không phải là đi xem mắt không thành sao. Mẹ có một cô gái không tệ, muốn con đi làm quen. Hả? Khuôn mặt Trương Dịch lộ vẻ chán ghét, mẹ ơi, con mới vừa kết thúc, mẹ lại đến nữa à? Nói gì thế, chuyện xem mắt này phải tiếp tục cho đến khi con kết hôn, Lý Tú Hoa nghiêm mặt nói. Rất nhanh bà lại nở nụ cười, cô gái này thực sự rất tốt, con nhất định sẽ hài lòng. Cô ấy, mạnh hơn nhiều so với những cô gái ở đây. Cô ấy là người Thiên Hải, ba là giám đốc công ty lớn, mẹ mở tiệm làm đẹp. Quan trọng nhất là cô ấy tốt nghiệp đại học danh tiếng, điểm này rất tốt, sau này có con chắc chắn sẽ thông minh. Trương Dịch nghe xong mới hiểu ra, mẹ, cô gái mẹ nói không phải là Vương Kelly chứ. Tổng hợp những điều kiện này, căn bản không phải là cô gái mà mẹ hắn có thể tiếp xúc được trong ngày thường. Nếu phải nói thì người đó là ai đã quá rõ ràng. Lý Tú Hoa mắt sáng lên, con biết là cô ấy rồi à? Ôi, mẹ đã nói mà, con chắc chắn cũng đã để ý đến cô gái nhà người ta từ lâu rồi. Mấy ngày trước mẹ thấy con nhìn cô ấy không đúng. Lý Tú Hoa ra vẻ tôi đã sớm nhìn thấu con. Những ngày này ở chung với Vương Kelly, bà rất thích cô gái này. Có gia giáo, có học thức, biết cách làm vui lòng người lớn tuổi, lại còn xinh đẹp. Quan trọng nhất là mông đủ đầy đặn, dễ sinh con. Ngực cũng rất có giá trị, sau này không sợ con đói. Biểu cảm trên khuôn mặt Trương Dịch xấu hổ đến mức có thể dùng làm biểu tượng cảm xúc. Được rồi, tôi thừa nhận cô ấy trông cũng được, eo thon, ngực nở mông cong. Nhưng dù sao cô ấy cũng là cấp dưới trong công ty của tôi không muốn dễ dàng có mối quan hệ tình cảm ở công sở. Trương Dịch đối với chuyện tình cảm này rất hờ hững, sau khi chia tay Trần Hiểu Lệ, hắn đã nhận ra thực tế. Tình yêu là gì? Về cơ bản đàn ông đều là thấy sắc nảy lòng tham, phụ nữ đều là thấy tiền sáng mắt. Hắn có tiền, có thể chọn những người phụ nữ ưu tú nhất. Những cô gái như Vương Kelly tuy rất xinh đẹp nhưng ở Thiên Hải không thiếu. Ban đầu, hắn cũng có thể chơi đùa với loại con gái này. Nhưng cô ta lại là kiến trúc sư trưởng của công ty xây dựng Vĩnh An, Trương Dịch không muốn động vào cô ta. Những người phụ nữ có tâm cơ và năng lực không thể động bừa, động vào sẽ rước một thân rắc rối. Trương Dịch muốn tìm một người bạn đời chất lượng chỉ vào thân chứ không vào lòng. Trừ khi, cô ta có thể xuất sắc như Tô Minh Ngọc nhưng rõ ràng cô ta còn kém Tô Minh Ngọc rất xa. Mẹ, Tiểu Vương là cấp dưới của con không có ý gì với cô ấy. Trương Dịch chỉ có thể giải thích với mẹ mình. Tất nhiên, cô ta chắc chắn có ý với tôi. Thèm khát vẻ đẹp của tôi, ham tiền của tôi. Mặc dù điều này cũng không có gì sai, phụ nữ bây giờ đều như vậy. Cấp dưới thì sao? Ai quy định cấp trên và cấp dưới không thể yêu nhau? Lý Tú Hoa vẫn không hiểu lắm. Thực ra, Trương Dịch không biết phải giải thích với mẹ mình như thế nào. Nếu hắn nói thật, mẹ hắn có thể đánh chết hắn. Trong lúc cấp bách, Trương Dịch nghĩ ra một cái cớ hoàn hảo. Thực ra con đã có đối tượng thích hợp rồi. Cô ấy còn xuất sắc hơn cả Vương Kelly này nhiều. Trong đầu Trương Dịch hiện lên hình bóng của Tô Minh Ngọc. Xét về nhan sắc, vóc dáng, năng lực, cô ấy đều là người phụ nữ không thể chê vào đâu được. Hắn vừa nói ra lời này, Trương Đại Dân, Lý Tú Hoa và Trương Tư Viên đều vội vàng nhìn lại. Là ai vậy? Chúng ta có quen không? Bao nhiêu tuổi?
Có sinh không? Làm nghề gì? Khi nào thì đưa về nhà cho chúng ta xem nào. Trương Dịch liên tục lùi lại, khoát tay nói, chúng ta mới quen nhau không lâu, cô ấy còn hơi ngại. Đợi đến khi thích hợp, con sẽ đưa cô ấy về cho mọi người xem. Nhưng trên mặt Lý Tú Hoa lại lộ vẻ nghi ngờ. Tiểu Dịch, con sẽ không lừa chúng ta chứ? Mẹ già đúng là mẹ già, không dễ lừa như vậy. Sao lại thế được? Con Trương Dịch này là loại người như vậy sao? Trương Dịch vội vàng mở điện thoại của mình ra, lấy ảnh Tô Minh Ngọc từ trong đó ra. Đây là ảnh anh tìm được trong WeChat của Tô Minh Ngọc, là ảnh chụp mặc vest đen đi làm. Bố mẹ Trương Dịch và chị cả nhìn thấy ảnh Tô Minh Ngọc thì đều rất hài lòng. Ôi trời ơi, cô gái này đẹp trai quá. Cô ấy mặc vest đẹp quá, nhìn là biết ngay là một cô gái giỏi giang. Hai vợ chồng vui vẻ khen ngợi. Trương Dịch xoa mũi, giỏi hay không thì còn phải xem sau. Bây giờ thì mọi người yên tâm rồi chứ, vì vậy đừng nói chuyện Vương Kelly với con nữa. Kết hôn với cô ta là không thể, làm nhỏ thì có thể cân nhắc. Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa sau khi xem ảnh Tô Minh Ngọc đều rất hài lòng. Nhắc đến Vương Kelly, Lý Tú Hoa thở dài, thấy hơi tiếc, cô gái này cũng không tệ. Hay là, giới thiệu cô ấy cho cậu thẳng nhà chú hai của con đi. Khuôn mặt Trương Dịch giật giật, có chút buồn cười nói, con cũng thấy mẹ có thể thử. Hắn suýt cười thành tiếng. Vẫn là chị cả Trương Tư Viện bất lực khuyên nhủ, mẹ, cậu thẳng học chưa hết cấp 2 đã đi làm. Bây giờ 27, 28 tuổi rồi mà vẫn suốt ngày cờ bạc, nợ một đống nợ, người ta có thể thích anh ta sao? Lý Tú Hoa mặt đầy vẻ khó xử. Vậy phải làm sao bây giờ? Một cô gái tốt như vậy, bỏ lỡ thì thật đáng tiếc. Hay là, mẹ nhận cô ấy làm con gái nuôi vậy? Trương Dịch nghe vậy thì nhíu mày. Vương Kelly đối với mẹ mình có ảnh hưởng rất lớn, thậm chí khiến bà có ý định nhận con gái nuôi. Nếu cô ta thực sự trở thành em gái nuôi của mình, liệu có ảnh hưởng đến công ty không? Liệu cô ta có lợi dụng danh nghĩa của mình để can thiệp vào công việc của công ty xây dựng Vĩnh An không? Nhưng nhìn thấy vẻ mặt không nỡ của Lý Tú Hoa, Trương Dịch xoa cằm do dự. Cuối cùng, hắn đã đưa ra quyết định. Hắn không thể ở nhà chăm sóc bố mẹ, sau này chị cả và anh rể cũng phải đến huyện để kinh doanh khách sạn. Nếu có một người có thể làm ba mẹ vui vẻ và thường xuyên đến thăm họ, chẳng phải là vừa ý mình sao? Nghĩ đến đây, hắn cười nói, đây là chuyện tốt mà, ba mẹ thấy vui là được, cứ làm vậy đi. Thấy Trương Dịch cũng đồng ý, Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa rất vui. Từ nụ cười chân thành của họ, Trương Dịch hiểu rằng mình đã làm đúng. Được rồi, lát nữa mẹ sẽ nói với Kelly, xem cô ấy có chịu nhận mẹ làm mẹ nuôi không. Ha ha, cô ta cầu còn không được ấy chứ. Có thể móc nối được quan hệ với tổng giám đốc tập đoàn, cô ta có thể vui mừng đến phát điên. Đừng nói đến cô ta, ngay cả Từ Khánh Châu hơn 40 tuổi, chỉ cần hắn đồng ý nhận, ông ta có thể gọi mẹ hắn một tiếng bà nội nuôi. Trương Dịch cũng không nói thêm gì nữa, ba mẹ vui là hơn cả. Hắn quay người bước ra khỏi cổng, Vương Kelly lúc này đang đứng trước cửa, vẻ mặt có chút phức tạp, cúi đầu suy nghĩ điều gì đó, thỉnh thoảng còn lén nhìn vào trong sân. Thấy Trương Dịch đi ra, cô ta vội vàng tránh sang một bên, hai tay ngoan ngoãn chắp trước người. Tổng giám đốc Trương. Trương Dịch đánh giá cô gái này một lượt, trẻ trung xinh đẹp, nhìn cũng rất tháo vát, là một cô gái thiên hải thông minh. Hắn mỉm cười, nói với Vương Kelly, 2 ngày nay nghe nói cô ở bên cạnh ba mẹ tôi, vất vả rồi. Vương Kelly mừng rỡ, chẳng phải cô ta làm vậy là vì Trương Dịch sao? Mặc dù tính cách của Trương Đại Dân và vợ là nông dân chất phác khiến cô ta rất dễ tương xứ, nhưng không phải ai Vương Kelly cũng đều muốn nịnh nọt như vậy. Nói trắng ra, không có sự đồng hành vô cớ, tất cả đều là vì Trương Dịch. Tôi cũng rất vui khi được trò chuyện với chú và dì, tôi đã học được rất nhiều điều từ họ. Vương Kelly cười, vẻ mặt chân thành nói. Như thể đang nói với Trương Dịch, tôi trò chuyện với chú và dì chỉ vì hợp nhau thôi, không phải vì anh. Trương Dịch mím môi, rất tốt, sau này thường xuyên đến thăm ông bà, tôi sẽ không bạc đãi cô. Hắn vỗ nhẹ lên bờ vai nhỏ nhắn của Vương Kelly để động viên. Được ông chủ lớn động viên như vậy, lần đầu tiên tiếp xúc cơ thể với Trương Dịch, khiến Vương Kelly trong lòng cũng vô cùng kích động. Hôm nay chỉ chạm vào vai mình, vậy thì bước tiếp theo có phải là đến ngực rồi không? Ôi, nghĩ đến thôi đã thấy xấu hổ chết mất. Cô ta điên cuồng tưởng tượng trong đầu. Trong khi đó, Từ Khánh Châu đang đích thân chỉ huy đội thi công xây nhà thì nhìn thấy cảnh này, ánh mắt trở nên phức tạp. Cô Vương đúng là một người phụ nữ thông minh, ông ta lẩm bẩm cảm thán. Trương Dịch đi tới, thấy Từ Khánh Châu và một số người phụ trách đang thảo luận về tiến độ xây dựng. Công trường trước mắt đang triển khai công việc rầm rộ, công ty xây dựng Vĩnh An quả là một trong những công ty xây dựng tốt nhất tỉnh Giang Nam, tốc độ tiến độ công trình rất nhanh. Mới chưa đầy mấy ngày mà móng đã được đổ xong, tầng 1 đã xây được hơn nửa. Theo tốc độ này,
đúng là một tháng có thể xây dựng đến hoàn thiện trang trí. Tất nhiên, họ xây dựng một ngôi nhà đã huy động 450 công nhân, điều này đã vượt quá gấp đôi nhu cầu xây dựng nhà ở thông thường. Tổng giám đốc Trương. Tổng giám đốc Trương, chào anh. Từ Khánh Châu và một số người đứng đầu vội vàng chào hỏi Trương Dịch. Trương Dịch gật đầu, cười hỏi, công trình không có vấn đề gì lớn chứ? Dù sao thì các anh đều là chuyên gia xây dựng nhà cao tầng, chắc hẳn một biệt thự nông thôn không làm khó được các anh. Mọi người nhìn nhau, đều cười. Tổng giám đốc Trương cứ yên tâm, chúng tôi sẽ hoàn thành nhiệm vụ đảm bảo chất lượng. Mọi người đều tỏ ra thoải mái, đúng như Trương Dịch nói, đối với họ mà nói thì đây không phải là chuyện khó khăn gì. Vậy thì tốt, mấy ngày nay vất vả mọi người rồi. Trương Dịch lấy thuốc lá trong túi ra chia cho mọi người. Từ Khánh Châu và những người khác vội vàng đưa cả hai tay ra đón, sau đó cũng không dám hút, cẩn thận cất vào túi. Tiếp tục cố gắng nhé. Trương Dịch nói xong thì định rời đi. Từ Khánh Châu phía sau do dự một chút, đột nhiên gọi, Tổng giám đốc Trương, tôi có chuyện muốn nói với anh. Từ Khánh Châu đột nhiên mở miệng gọi Trương Dịch, khiến Trương Dịch hơi nhíu mày. Còn chuyện gì cần xử lý nữa sao? Từ Khánh Châu nhìn xung quanh, ánh mắt lướt qua Vương Kelly ở cửa, hơi do dự một chút rồi nói với Trương Dịch, có chuyện tôi muốn báo cáo riêng với anh. Trương Dịch chớp chớp mắt, rồi gật đầu đồng ý, được thôi, nhớ lại xem, hình như chúng ta vẫn chưa từng trò chuyện riêng với nhau nhỉ. Hắn ta chỉ tay về phía bờ đê phía nam, đi, chúng ta vừa đi vừa nói. Vâng, được, Từ Khánh Châu lái xe, chở Trương Dịch đi về phía nam. Không lâu sau, xe dừng lại bên cầu, về phía nam là một cánh đồng lớn. Dọc theo hai bên bờ sông có hai con đê cao, cũng gọi là bờ đê. Trương Dịch và Từ Khánh Châu xuống xe, xung quanh không còn người khác. Trương Dịch vừa đi vừa nói, bây giờ có chuyện gì có thể nói với tôi rồi chứ? Từ Khánh Châu nhìn Trương Dịch, nhíu mày tóm tắt lại ngôn ngữ, rồi từ từ nói, có một chuyện, nói ra thì anh có thể không vui. Nhưng là cấp dưới trung thành của anh, tôi phải nói cho anh biết. Ồ, đó là chuyện gì? Là về chuyện nhà thiết kế Vương Kelly của chúng ta. Từ Khánh Châu nói xong câu này thì dừng lại, cẩn thận quan sát biểu cảm của Trương Dịch. Trương Dịch có thể có phản ứng gì? Những ngày này, hắn ta đều nhìn thấy biểu hiện của Vương Kelly, cũng hiểu được suy nghĩ của cô ta. Không ngoài mục đích muốn thông qua việc tiếp cận cha mẹ hắn ta, sau đó có được cơ hội thăng tiến. Cô ta làm sao? Trương Dịch quay đầu nhìn Từ Khánh Châu, trên mặt mang theo nụ cười hờ hững, dường như không biết gì cả. Từ Khánh Châu không thấy được cảm xúc rõ ràng trên mặt Trương Dịch, trong lòng cũng không nắm bắt được suy nghĩ của Trương Dịch. Chỉ là cân nhắc đến việc Vương Kelly hiện tại là cấp dưới của mình, hắn ta vẫn tiếp tục nói, Vương Kelly là nhà thiết kế giỏi nhất của công ty xây dựng Vĩnh An chúng ta. Lần này tôi đưa cô ta đến đây, chính là muốn xây cho chú và dì ngôi nhà tốt nhất. Nhưng mà, nhiệm vụ trọng tâm của nhà thiết kế là vẽ bản vẽ giai đoạn đầu của công trình. Nói chung, sau khi công việc giai đoạn đầu kết thúc thì cô ta không cần ở lại công trường nữa. Nhưng khi tôi bảo cô ta về thì cô ta lại khéo léo từ chối tôi. Còn nói với tôi rằng, tôi muốn ở đây thêm để bầu bạn với chú và dì. Trên mặt Từ Khánh Châu lộ ra vẻ cười khổ. Cô ta lấy chú và dì ra, tôi thực sự không còn cách nào khác. Chỉ có thể để cô ta tiếp tục ở đây. Đến nỗi công ty còn có những dự án khác, đều chỉ có thể để các nhà thiết kế khác giúp cô ta làm. Trương Dịch và Từ Khánh Châu đi lên bờ đê, gió chiều thổi tới, trong cái nóng bức của mùa hè mang theo một chút mát mẻ. Nghe tiếng côn trùng kêu bên bờ sông, Trương Dịch dừng lại trên một sườn dốc. Hắn ta hít một hơi thật sâu, cảm thấy mình sảng khoái hẳn lên. Vậy anh thấy nên xử lý cô ta thế nào? Hắn ta quay đầu lại cười hỏi Từ Khánh Châu. Từ Khánh Châu hoàn toàn không thể đoán được suy nghĩ của Trương Dịch. Thời gian gần đây, mối quan hệ giữa Vương Kelly và vợ chồng Trương Đại Dân quá gần gũi, thậm chí có thể nói là suốt ngày dính lấy họ cũng không quá đáng. Mục đích hành vi của cô ta, người tinh mắt đều có thể nhìn ra. Lần này Từ Khánh Châu vạch trần sự việc, nói trắng ra là lo lắng địa vị của mình bị ảnh hưởng. Nếu Vương Kelly được sủng ái, biết đâu một ngày nào đó vị trí của hắn ta sẽ không giữ được. Dù sao cô ta cũng không phải là bình hoa di động, có thể trở thành nhà thiết kế trưởng của công ty ở tuổi 25, năng lực và thủ đoạn của cô ta đều có đủ. Nếu lại có Trương Dịch chống lưng, việc thay thế hắn ta là chuyện sớm muộn. Nghe Trương Dịch nói, Từ Khánh Châu vội vàng nói, cái này còn phải xem ý của anh. Thực ra thì, người trẻ tuổi có chí tiến thủ là chuyện tốt. Chúng ta cũng không muốn cản trở người khác tiến lên, chỉ lo lắng điều này sẽ ảnh hưởng đến danh tiếng của anh. Trương Dịch cười nhạt, không nói gì về lời nói này của Từ Khánh Châu. Ảnh hưởng đến danh tiếng của mình. Chưa đến mức đó, nhà tư bản nào mà chẳng có một đống chuyện thối nát. Cho dù mình có thực sự ngủ với Vương Kelly thì ai có thể nói gì. Đàn ông có tiền thì hư hỏng, đây là chân lý bất biến trên thế giới.
Mà Từ Khánh Châu chỉ lo lắng Vương Kenly có mình chống lưng sẽ đe dọa đến địa vị của hắn ta mà thôi. Tuy nhiên, Trương Dịch vẫn phải ổn định lòng của cấp dưới lâu năm này. Trấn giữ công ty xây dựng Vĩnh An hơn 20 năm, Từ Khánh Châu luôn tận tụy, đưa công ty trở thành thương hiệu hàng đầu của tỉnh Giang Nam thậm chí là cả nước. Chỉ vì điểm này, Trương Dịch sẽ giữ hắn ta lại. Còn Vương Kenly, Trương Dịch quá quen thuộc với những cô gái như vậy. Là trung tâm tài chính của Trung Quốc, Thiên Hải tập hợp vô số tinh anh, ai cũng ấp ủ ước mơ khao khát tiến lên. Có người dùng mọi thủ đoạn, cũng không ai có thể chế giễu sự thế lực của họ, vì xã hội này vốn dĩ như vậy. Chỉ là, cô ta còn trẻ, tài hoa và nhan sắc thì có thừa nhưng lại quá nóng vội. Được thôi, nếu anh muốn tôi bày tỏ thái độ thì tôi sẽ nói. Trương Dịch cười nhìn Từ Khánh Châu. Ánh mắt Từ Khánh Châu cũng trở nên căng thẳng, nhìn Trương Dịch. Vương Kenly, Trương Dịch đọc cái tên này, nụ cười trên khóe miệng càng đậm hơn, tôi sẽ đưa cô ta đi. Khuôn mặt Từ Khánh Châu lập tức trở nên nhẹ nhõm. Trương Dịch nhẹ nhàng đấm vào vai hắn ta, sau này nhà thiết kế trưởng này của anh là của tôi, tìm một người khác đi. Điều Vương Kenly đi, có nghĩa là vấn đề mà Từ Khánh Châu lo lắng trong lòng đã được giải quyết. Hắn ta thở phào nhẹ nhõm, cười nói, Tổng Giám đốc Trương đã lên tiếng, tôi sao dám không cho người chứ. Với danh tiếng và chế độ đãi ngộ của công ty xây dựng Vĩnh An, tìm một nhà thiết kế rất dễ dàng. Từ Khánh Châu chỉ hận không thể tiễn ngay một mối đe dọa tiềm tàng. Cố gắng làm việc, người có năng lực tôi sẽ không bạc đãi, Trương Dịch nói. Cảm ơn Tổng Giám đốc Trương. Từ Khánh Châu cười, Trương Dịch là người thông minh, hiểu được nỗi lo lắng của ông ta. Tiếp xúc với ông chủ như vậy thực sự không dám chơi trò gì nhưng cũng khiến người ta yên tâm. Được rồi, nếu không có chuyện gì thì chúng ta về thôi. Trương Dịch quay người định đi. À, Tổng Giám đốc Trương, còn có chút chuyện tôi không biết có nên nói hay không. Từ Khánh Châu có chút do dự nói. Trương Dịch bất lực lắc đầu, lão già xảo quyệt này, ở đây chơi trò dục cự hoàn nghênh với mình sao? Anh có gì thì cứ nói. Nhưng mà, chuyện này không liên quan đến công việc, là về phương diện đời tư. Từ Khánh Châu nhìn sắc mặt Trương Dịch hỏi. Trương Dịch đã có chút mất kiên nhẫn. Những lão già xảo quyệt này, tàn dư của thời đại cũ. Lúc nói chuyện thì thích chơi trò quanh co lòng vòng này, mặc dù hắn có thể hiểu được nhưng thực sự không thích. Có gì thì nói một lần cho xong. Thấy Trương Dịch có chút không vui, Từ Khánh Châu vội vàng nói hết ra. Là thế này, về Vương Kenly, cô ta ở công ty chúng ta thực ra có một số lời đồn. Tôi thấy, tốt nhất vẫn nên nói cho anh biết. Ồ, trong mắt Trương Dịch lóe lên ánh sáng tám chuyện. Không ngờ Từ Khánh Châu anh già này cũng thích chơi trò này à, nhưng mà, tôi thích. Đối với cô gái Vương Kenly này, hắn không phản cảm nhưng cũng sẽ hơi chú ý một chút. Sẽ không để cô ta lợi dụng mối quan hệ với gia đình mình để ảnh hưởng đến mình. Nhà Vương Kenly là người bản địa Thiên Hải, trình độ học vấn rất cao, lại là một tài nữ. Cho nên sau khi đến công ty chúng ta, rất nhiều người theo đuổi cô ta. Nhưng nghe nói cô ta đối xử với những người theo đuổi rất mơ hồ, thậm chí còn qua lại với nhiều người đàn ông cùng lúc. Khi người khác hỏi cô ta về quan điểm đối với người yêu thì lời nói cử chỉ của cô ta đều lấy tiền làm mục tiêu đánh giá chính. Tôi thấy cô ta bây giờ quan hệ với chú và dì khá thân thiết nên mới có chút lo lắng cho anh. Những chuyện này Từ Khánh Châu nói đều là lời đồn trong công ty. Bây giờ Vương Kenly và ba mẹ Trương Dịch quan hệ thân thiết, không ai có thể đảm bảo cô ta có mượn cơ hội này để leo lên không. Cho nên hắn ta phải nói hết những thông tin mình biết cho Trương Dịch, tránh đến một ngày nào đó giữa họ xảy ra mâu thuẫn, mình cũng bị liên lụy. Ồ, hóa ra là một cô gái thực dụng. Trương Dịch đút hai tay vào túi, trên mặt nở nụ cười rạng rỡ. Tôi biết rồi, chuyện này sau này không cần anh quan tâm, cứ yên tâm làm công trình của anh là được. Hắn nhắc nhở Từ Khánh Châu. Từ Khánh Châu vội vàng gật đầu, tôi hiểu rồi. Cô gái thực dụng. Ha ha, bây giờ nghe có vẻ cũng không phải là một từ hoàn toàn mang nghĩa xấu. Trương Dịch ở trong xã hội mấy năm nay đã trở nên rất thực tế, xã hội đề cao đồng tiền, đàn ông theo đuổi lợi ích vô hạn, phụ nữ cũng vậy, điều này không có gì đáng trách. Ngay cả khi trước đây Trương Hiểu Lệ bỏ rơi hắn theo người khác, Trương Dịch cũng không phải vì cô ta thực dụng mà ghét bỏ cô ta. Lý do ghét bỏ cô ta là vì cô ta phản bội mình mà thôi. Cho nên, Trương Dịch không ghét những cô gái thực dụng. Bởi vì càng là những cô gái thực dụng thì đối với hắn càng an toàn, vì hắn có tiền. Tất nhiên, điều này cũng không có nghĩa là trong mắt Trương Dịch tiền là tất cả. Nếu phụ nữ khi lựa chọn đối tượng mà lấy tiền làm điều kiện đầu tiên thì hắn có thể hiểu được. Nhưng nếu vì tiền mà vứt bỏ tình cảm thì hắn vẫn khinh thường, đây là vấn đề về thứ tự trước sau. Nếu cô yêu tiền thì hãy tránh xa những kẻ nghèo kiết xác, đừng cho họ chút không gian ảo tưởng nào, đó là lòng tốt. Nhưng cô lại cứ ép những kẻ nghèo kiết xác phải cho cô cuộc sống của một bà hoàng, cuối cùng vì họ không làm được mà vứt bỏ họ thì đó là tàn nhẫn.
Trương Dịch và Từ Khánh Châu về sau, hai người vẫn nói cười vui vẻ, không ai biết họ đã nói chuyện gì. Chỉ là ngày hôm sau, khi Trương Dịch nói mình phải về Thiên Hải thì lại đích danh muốn mang Vương Kelly theo cùng. Nghe tin này, vợ chồng Trương Đại Dân nhìn nhau, cảm thấy có chút kỳ lạ. Con về thì về, sao lại phải mang theo cả Kelly nữa? Lý Tú Hoa có chút không vui hỏi. Trương Dịch cười nói, cô ấy là nhà thiết kế quan trọng của chúng ta, còn một đống công việc đang chờ cô ấy làm. Vương Kelly nghe xong lời này thì mím môi, bây giờ cô đã hiểu ra, chắc chắn là Từ Khánh Châu đã nói gì đó với Trương Dịch hôm qua. Kelly, cô không có ý kiến gì chứ? Trương Dịch hỏi Vương Kelly. Vương Kelly nào dám có ý kiến gì, vội vàng cười ngọt ngào, tất nhiên là không, Tổng Giám đốc Trương. Dù sao thì công việc là bổn phận của tôi mà. Sau này cứ gọi anh là anh trai là được, gọi Tổng Giám đốc Trương nghe xa lạ quá. Bây giờ con là con gái nuôi của mẹ rồi, Lý Tú Hoa rất cưng chiều nói. Vương Kelly vui vẻ mím môi, lại nhìn Trương Dịch, vậy, sau này em gọi anh là anh trai được không? Trương Dịch cụp mắt xuống, gật đầu nói, được chứ. Cô gọi tôi là ba cũng được. Dù sao thì cô là con gái nuôi của mẹ tôi, chứ không phải con gái nuôi của tôi, thật sự tưởng là có quan hệ với tôi rồi à. Chớp mắt, Trương Dịch đã về quê được 10 mấy ngày. Những ngày này hắn đã xử lý không ít chuyện, cũng nên về Thiên Hải, sủng hạnh hai cô hầu gái song sinh ngoan ngoãn của hắn, tiện thể xem xét tình hình phát triển của tập đoàn. Nếu không thì đến lúc hắn về, hai cô hầu gái đói khát mơn mởn kia sẽ ngóng trông đến mòn mỏi mất. Còn Tô Minh Ngọc, Ngự tỷ này trong lòng chắc hận không thể cắn chết hắn mất. Lúc đi hắn mang theo Vương Kelly. Cô con gái nuôi mà ba mẹ hắn mới nhận được ngoan ngoãn ngồi ở ghế phụ, mặt đỏ bừng vì phấn khích. Còn Từ Khánh Châu và các đồng nghiệp của công ty xây dựng Vĩnh An đang bận rộn ở công trường nhìn thấy cảnh này, trong mắt hiện lên vẻ khác thường. Vẫn là phụ nữ sướng, chỉ cần tìm được một người đàn ông tốt là có thể bớt phấn đấu cả đời. Một nhân tài trẻ trong công ty ghen tị nói. Vương Kelly sau khi quyến rũ được Trương Dịch, rất dễ dàng có thể leo lên vị trí mà cả đời họ không thể leo tới. Nói không chua xót thì là không thể. Một đồng nghiệp lớn tuổi hơn bên cạnh cười nói, nếu không phục thì anh cũng đi Thái Lan đi, biết đâu cơ hội đó là của anh. Anh chàng nhân tài trẻ kia cười khổ, thôi bỏ đi, nhà tôi 3 đời đơn truyền, hy sinh như vậy hơi quá. Mọi người cười ồ lên. Chỉ có Từ Khánh Châu trong lòng thở phào nhẹ nhõm, Vương Kelly bị Trương Dịch mang đi, ít nhất thì địa vị của hắn trong công ty xây dựng Vĩnh An cũng vững chắc rồi. Trương Dịch ngồi vào ghế lái, nổ máy xe. Trên đường cẩn thận, lái chậm thôi nhé, Trương Đại Dân nhắc nhở. Đúng vậy, an toàn là trên hết, đừng vội, chị cả cũng nói. Lúc này, Lý Tú Hoa từ trong nhà chạy vội ra, khoan đã, mang theo cái này. Trương Dịch quay đầu nhìn lại, mẹ hắn thế mà lại xách cho hắn một giỏ trứng gà. Trương Dịch giờ khóc giờ cười, mẹ ơi, ở thành phố còn thiếu trứng gà cho con ăn sao? Trương Đại Dân cũng thấy vợ mình quá phiền phức, em xem em cầm cái thứ này làm gì, ở thành phố có bán mà. Lý Tú Hoa lại nói, trứng gà ở thành phố bán có thể bổ dưỡng bằng trứng gà do gà mái nhà mình đẻ được không? Tiểu Dịch đi thành phố là không ăn được nữa rồi. Trương Dịch thở dài, mẹ nói đúng rồi, thứ này ở thành phố có tiền cũng không mua được. Hắn muốn mua thì đều mua trực tiếp từ trang trại nuôi gà. Để ăn được trứng gà tươi nhất, hắn có hẳn một trang trại lớn ở phía sau trang viên, nuôi đủ các loại gà vịt, trâu bò. Biết không nhận thứ này thì mẹ sẽ không vui, Trương Dịch đành nhận lấy giỏ trứng, tiện tay đặt luôn lên đùi Vương Kelly. Vương Kelly giật mình, cái giỏ đó ngày thường đều để dưới đất, tất nhiên không thể sạch sẽ được. Nhìn kỹ thì thấy trên những quả trứng bên trong còn dính cả phân gà. Á, cô hoảng sợ, suýt nữa thì ném cái giỏ trên tay ra ngoài cửa sổ. Sao vậy? Trương Dịch nhàn nhạt hỏi. Vương Kelly nuốt nước bọt, cố nhịn khó chịu lắc đầu, không sao. Lý Tú Hoa không quên dặn Vương Kelly, Kelly này, rảnh thì qua thăm mẹ nuôi nhiều nhé, con đi rồi mẹ nuôi nhớ lắm. Vương Kelly vội nở nụ cười, mẹ nuôi yên tâm, con nhất định thường xuyên về thăm hai người. Ôi chao, vẫn là con gái nuôi của mẹ biết thương người. Lý Tú Hoa vui lắm. Được rồi, cứ thế nhé, đến nơi chúng tôi sẽ gọi điện cho các con. Trương Dịch vẫy tay, đóng cửa sổ xe lại. Chiếc Bentley Mulsanne từ từ rời khỏi làng, trong sự ngưỡng mộ của đám dân làng vây quanh, tiến lên đường lớn. Xe chạy về hướng Tây, Trương Dịch mở dàn âm thanh trị giá hàng chục vạn trong xe, bật nhạc du dương. When it be going like that bom bom, girl I want to put you on cup in my room. Nghe thấy tiếng nhạc, Vương Kelly ngồi ở ghế phụ, mặt lập tức đỏ hơn. Ban đầu được ngồi cùng xe với Trương Dịch, cô vừa phấn khích vừa hồi hộp, còn tiếng nhạc này thì đầy ẩn ý. Chủ tịch Trương, ôi không, anh Trương Dịch, thật ngại quá, còn phải để anh lái xe đưa em đi. Cô nói với vẻ thẹn thùng của một thiếu nữ.
Không sao, để em lái xe thì tôi cũng không yên tâm, Trương Dịch nhàn nhạt trả lời. Vương Kelly ngẩn người, sau đó vội cười nói, ôi, anh thật là, nói người ta như vậy. Thực ra em lái xe cũng được, chỉ là ít đi đường cao tốc thôi. Đúng rồi, giọng Trương Dịch lạnh lùng truyền đến, em có biết những người có thể gọi tên tôi là những người như thế nào không? Trái tim Vương Kelly thắt lại, em gọi anh là anh Trương Dịch, anh không vui sao? Đúng rồi, em cứ tưởng gì? Tưởng bây giờ em là con gái nuôi của mẹ anh, vậy thì em cũng là em gái nuôi của anh rồi. Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười chế giễu hỏi. Trái tim Vương Kelly đập thình thịch, lời nói của Trương Dịch mang theo sự châm chọc, rõ ràng là anh không vui khi cô nhận Lý Tú Hoa làm mẹ nuôi. Chẳng lẽ, không phải sao? Cô cắn môi hỏi lại. Trương Dịch không trả lời câu hỏi của cô, mà tự lẩm bẩm, tên của tôi không phải ai cũng có thể gọi, chỉ có những người có quan hệ rất tốt mới có tư cách gọi. Em rất thông minh, thời gian này vẫn luôn biết cách làm ba mẹ tôi vui vẻ. Em hiểu biết về nhân tình thế thái, dù sao cũng lớn lên ở một thế giới phồn hoa như thiên hải. Còn ba mẹ tôi chỉ là những người nông dân chất phác, cho nên sự nịnh nọt của em đối với họ cũng giống như một đòn đánh hạ cấp, họ không thể chịu nổi những viên đạn bọc đường như vậy. Tuy nhiên, nếu không phải là em, mà là một cô gái thông minh khác thì cũng có thể làm được điều này. Giọng điệu của Trương Dịch không mang theo cảm xúc gì, xe chạy trên đường cao tốc, tốc độ rất ổn định. Còn trong xe, tiếng nhạc thì ngày càng sôi động. Throw you on the bed and take your clothes off. Everybody don't like it, slow consider me one of them folk. Let's get to it, get to it, get to it, get to it. Vương Kelly ôm chặt giỏ trứng trong lòng, lúc này cô đã có chút hoảng loạn. Những gì Trương Dịch nói, cô thừa nhận đều là sự thật. Trên đời này không có sự nịnh nọt vô cớ, tiếp cận bố mẹ Trương Dịch, thực ra là vì cô biết tiếp cận trực tiếp Trương Dịch là vô dụng, cho nên mới đi đường vòng, muốn quanh co mà đến. Nhưng không ngờ, Trương Dịch lại vạch trần bộ mặt của cô một cách trần trụi, điều này khiến cô cảm thấy vô cùng khó kham. Thực ra, em rất thích chú và dì, điều này không liên quan gì đến thân phận của anh. Cô cố lấy hết can đảm nói với Trương Dịch. Ha ha, trong làng chúng tôi có rất nhiều người giống như ba mẹ tôi. Tất nhiên, trong lòng tôi, ba mẹ tôi là tốt nhất nhưng trong mắt người khác, họ chỉ là những ông bà già nông thôn bình thường. Em nói xem, em thích họ ở điểm nào? Em cảm thấy họ chân chất và chân thành hơn nữa đối với em cũng rất tốt. Vương Kelly cố nghĩ ra mấy từ. Trương Dịch lắc đầu, những từ này cũng có thể dùng cho những người khác. Đối mặt với những cô gái xinh đẹp đến từ thành phố, miệng ngọt lại biết điều, có ông bà già nào mà không thích chứ? Ba mẹ tôi tuy rằng chất phác nhưng anh đã lăn lộn trong xã hội nhiều năm. Cho nên, em không cần phải ngụy trang gì trước mặt tôi, bởi vì tôi không ghét cách làm của em. Trương Dịch nhìn Vương Kelly nói, ít nhất thì thời gian này em đã khiến ba mẹ tôi rất vui, tôi phải chân thành cảm ơn em. Trái tim Vương Kelly cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Mặc dù bị Trương Dịch vạch trần bộ mặt nhưng may là anh không ghét mình. Ít nhất, cũng đã kéo gần mối quan hệ rồi, phải không? Nói thẳng ra đi, em muốn có được gì? Trương Dịch vừa lái xe vừa tùy tiện hỏi. Chúng ta đều là người trẻ tuổi, đừng có dùng bộ mặt già đời đó nữa. Hơn nữa tôi cũng không có hứng thú vòng vo với em, tốt nhất là nói rõ ràng với em. Trái tim Vương Kelly vô cùng căng thẳng. Cô biết rằng có một ngày mình sẽ phải đối mặt trực tiếp với Trương Dịch nhưng không ngờ lại đến nhanh như vậy, hơn nữa còn là trên xe. Bây giờ cô thậm chí không có không gian để trốn tránh. Em thừa nhận, em muốn lợi dụng chú và dì để tiếp cận anh. Dù sao thì thân phận của anh quá cao, không biết có bao nhiêu người muốn nịnh bợ chú. Còn nếu em giống như họ thì căn bản không đến lượt em tiếp cận anh, cho nên em mới chọn con đường này. Cô có chút căng thẳng giơ ba ngón tay lên nói, nhưng em có thể thề, em thực sự rất thích chú và dì. Cô cúi đầu, thành thật nói, em rất hâm mộ gia đình anh, bố mẹ ở bên nhau nhiều năm như vậy, tình cảm vẫn rất tốt. Chị gái cũng rất thương anh, em gái cũng rất giỏi, còn anh thì lại rất lợi hại. Nói thật, em thực sự hy vọng mình cũng có thể sống trong một gia đình như gia đình anh. Trương Dịch nghe xong, cười không chút để ý. Thật sao? Nhưng nếu tôi không phát tài thì gia đình như vậy chỉ là hình ảnh thu nhỏ của vô số gia đình nông thôn bình thường thôi. Em là người sinh ra và lớn lên ở Thiên Hải, lại đi hâm mộ nông thôn, chẳng phải rất buồn cười sao? Em nói thật, nếu có thể lựa chọn, em thà đổi chỗ với anh, Vương Kelly vội vàng nói. Đúng vậy, em sinh ra ở Thiên Hải, điều này khiến em từ nhỏ đã hơn rất nhiều người một bước, nhưng gia đình em lại không hạnh phúc. Lời nói của cô rất chân thành, không giống như nói dối. Trương Dịch nhìn cô, cũng không quan tâm lắm. Mỗi người đều có những khó khăn riêng trong cuộc sống, làm gì có chuyện gì cũng thuận buồm xuôi gió. Cho nên, đừng có đến khóc lóc với anh, tôi sẽ không thương hại em. Nói cho tôi biết,
em muốn có được gì? Hắn ta nhìn chằm chằm Vương Kenly, là con gái nuôi, em làm rất tốt việc khiến ba mẹ tôi vui vẻ. Cho nên tôi có thể trao đổi với em, sau này em tiếp tục đến thăm ba mẹ tôi với tư cách là con gái nuôi, khiến họ vui vẻ, còn tôi sẽ cho em những gì em muốn. Tất nhiên, em phải hiểu rõ vị trí của mình. Trong lòng em phải biết đưa ra điều kiện như thế nào. Bởi vì, em không phải là không thể thay thế. Trương Dịch nói rất rõ ràng. Tôi có thể để cô có được một số lợi ích nhưng cháu cũng không thể đòi hỏi quá đáng. Vương Kenly cắn chặt môi, bộ mặt này của Trương Dịch thực sự là bộ mặt tiêu chuẩn của một nhà tư bản lớn ở Thiên Hải. Cô ta có chút buồn, bởi vì từ trong thâm tâm, cô ta thực sự thích Trương Dịch. Đúng vậy, chính là thích, thích từ tận đáy lòng. Thích sự đẹp trai hào hoa của hắn, thích sự trẻ tuổi có triển vọng của hắn, thích sự giàu có của hắn. Xét về điều kiện tổng hợp, Trương Dịch thực sự là một anh chàng độc thân giàu có, rất ít phụ nữ không động lòng. Trương Dịch thẳng thắn để Vương Kenly đưa ra điều kiện của cô ta. Thực ra hắn cũng có ý định này, tìm một người phụ nữ giúp hắn chăm sóc bố mẹ. Dù sao thì giờ đây Trương Dịch đã có tập đoàn thịnh thế, thân phận và địa vị xã hội đều khác rồi. Trong những năm tháng sau này, thời gian của hắn cũng sẽ trở nên rất bận rộn. Dù sao thì còn quá nhiều phụ nữ đang chờ hắn chinh phục, quá nhiều tiền đang chờ hắn tiêu. Nói một cách đơn giản, chính là hưởng thụ cuộc sống. Cái gì? Có cần làm ăn tử tế để kiếm tiền không? Xin lỗi, có hệ thống và Tô Minh Ngọc trong tay, hắn ta về cơ bản chỉ cần động ngón tay là có thể kiếm tiền. Đắc ý trong đời phải tận hưởng, tiền thì kiếm không hết, quan trọng là hưởng thụ cuộc sống. Vương Kenly ôm chặt giỏ trứng trong lòng, mặc dù lông gà và phân gà trên đó khiến cô hơi buồn nôn nhưng trước sức ép của Trương Dịch, cô chỉ có thể ôm chặt thứ duy nhất trong tay. Một lúc lâu sau, Trương Dịch lại hỏi, nghĩ kỹ chưa? Hắn không thích dây dưa. Vương Kenly tức giận, cắn răng nói, em muốn có sự nghiệp riêng, muốn trở thành nhà thiết kế giỏi nhất thế giới, muốn làm bạn gái anh. Trương Dịch nghe xong thì bật cười. Em đúng là hơi tham lam, tôi để em đưa ra một yêu cầu, em lại đưa ra 3 yêu cầu. Vậy thì yêu cầu cuối cùng thôi, tôi muốn làm bạn gái anh. Vương Kenly liều lĩnh nhìn chằm chằm Trương Dịch, đôi mắt to đẹp mở to. Trương Dịch liếc nhìn cô, khuôn mặt trái xoan xinh xắn có chút mũm mĩm rất đáng yêu, đôi mắt to long lanh mang theo vẻ căng thẳng và chờ mong, mái tóc ngắn kết hợp hoàn hảo giữa sự gọn gàng và đáng yêu. Vì là mùa hè, thời tiết khá nóng nên trang phục cũng khá mát mẻ. Chỉ cần nhìn xuống một chút là có thể thấy được vùng da trắng muốt lộ ra trong cổ chữ V, hai bên khe rãnh sâu hun hút là những ngọn núi cao sừng sững. Xuống dưới nữa là 2 cây cột ngọc tròn trịa trong suốt, lấp lánh ánh sáng quyến rũ. Now I'm in me boxer like bó tròn, everybody don't like it slow consider me one of them phóc, endless do it. Anh ta cong môi. Làm bạn gái tôi, em còn chưa đủ tư cách. Lúc này, Vương Kenly coi như đã liều lĩnh, dù sao cũng đang nói thẳng với Trương Dịch. Em không đủ tư cách, anh nói em không được ở điểm nào, là vóc dáng hay khuôn mặt, hay là năng lực không đủ. Trương Dịch trả lời thẳng thắn. Vương Kenly trợn tròn mắt, phụ nữ cũng phải có năng lực sao? Em tưởng chuyện này thường là yêu cầu đàn ông. Không, em hiểu sai rồi, tôi không nói đến năng lực về phương diện đó. Ồ, khuôn mặt xinh đẹp của Vương Kenly đỏ bừng, có chút ngượng ngùng. Có lẽ do ảnh hưởng của âm nhạc nên trong đầu cô chỉ nghĩ đến những thứ đó. Nhìn khắp cả Thiên Hải, dung mạo của em tuy được coi là xinh đẹp động lòng người. Nhưng tôi muốn tìm người phụ nữ đẹp hơn em, vẫn có thể tìm được một đống. Cho nên làm bạn gái tôi, nhan sắc là điều kiện cần thiết. Nhưng cũng chỉ là tấm vé thông hành của vòng đầu tiên. Chẳng lẽ năng lực của em không đủ mạnh sao? Em là kiến trúc sư trưởng, tốt nghiệp học viện kiến trúc Berlin. Vương Kenly không phục nói. Có bản lĩnh thì anh hãy nói ra một người giỏi hơn em, để em hết tâm. Trương Dịch không chút do dự, trực tiếp nói ra một cái tên, Tô Minh Ngọc. Nghe thấy 3 chữ này, vẻ mặt của Vương Kenly lập tức héo hon. Tô Minh Ngọc, nữ hoàng băng giá số 1 của tập đoàn thịnh thế này. Nhan sắc của cô ta được công nhận là tuyệt mỹ, ngay cả một số ngôi sao hạng A khi gặp cô ta cũng phải tránh xa, sợ xuất hiện trong cùng một ống kính. Thì ra là cô ấy. Vương Kenly có chút nản lòng nói. So với Tô Minh Ngọc, nhan sắc của cô ta có lẽ không chênh lệch là bao. Nhưng về năng lực thì hoàn toàn là một trời một vực. Nếu như thua cô ấy thì em cũng chẳng có gì để nói. Xe đã xuống đường cao tốc, dần dần tiến về phía Thiên Hải. Mặc dù làm bạn gái chính thức của tôi, em còn chưa đủ tư cách nhưng điều kiện của em cũng tạm được. Xe dần dần dừng lại. Vương Kenly ngẩng đầu lên, mới phát hiện không biết từ lúc nào xe đã đi vào một bãi cỏ. Cỏ dại tùm cao hơn người, che khuất cảnh vật xung quanh xe. Cô ta trợn tròn mắt, có chút căng thẳng nhìn chằm chằm Trương Dịch.
Hai tay cũng vô thức nắm chặt lấy cái giỏ trong tay. Trương, tổng. Trương Dịch buông tay lái, tay phải tự nhiên đặt lên đôi chân ngọc trắng nõn của cô ta. Cơ thể Vương Kelly không tự chủ được run lên nhưng cô ta vẫn cố gắng để bản thân bình tĩnh lại. Muốn có được thứ gì thì trước tiên phải trả giá một thứ gì đó. Đạo lý này, em nên hiểu chứ. Trương Dịch nhàn nhạt hỏi. Cửa xe đã mở, em tự chọn. Vương Kelly không nói gì, mọi thứ trước mắt bày ra trước mặt cô ta, chuyện gì sẽ xảy ra cô ta cũng biết rõ. Nhưng, có gì khó chọn chứ? Mặc dù không thể làm bạn gái chính thức của Trương Dịch nhưng ngay cả khi là tình nhân ngầm thì đó vẫn là điều mà nhiều người mơ ước. Nhạc trong xe vẫn đang vang lên. Let's go it. Let's go it. Let's go it. Vương Kelly hít một hơi thật sâu, đôi má nhỏ đã đỏ như táo chín. Chuyện này, cô ta cũng là lần đầu tiên trải qua. Em biết rồi, xin anh hãy qua đây. Cô ta thẹn thùng nói. Qua đây làm gì? Trương Dịch cười, tăng thêm lực trên tay. Qua đây, làm, chuyện mà anh muốn làm. Giọng nói của cô ta như mũi kêu. Đã nhiệt tình như vậy, Trương Dịch đương nhiên không thể khách sáo. Bây giờ, em có thể gọi tôi là anh trai rồi, tất nhiên, gọi là ba cũng được. Tít tít tít, tài xế già sắp lái xe rồi, nắm chặt tay lái, bắt đầu tăng tốc. Baby that is the way you like it. That is the way you like it. That is the way we like it. Making love to booty music. Một lát sau, Trương Dịch mặc quần áo nằm trở lại ghế, nhìn Vương Kelly bên cạnh mặt đỏ bừng, mồ hôi nhễ nhại làm ướt đẫm tóc, trong mắt lóe lên một tia kinh ngạc. Anh không ngờ em vẫn còn là lần đầu. Hắn ta hơi thích thú cũng hơi vui vẻ nói. Trên mặt Vương Kelly toàn là mồ hôi, từng lọn tóc dính vào mặt khiến cô ta hơi khó chịu. Nghe Trương Dịch nói vậy, cô ta cắn môi, mặt đỏ bừng nói, chẳng lẽ anh cho rằng em là một người phụ nữ dễ dãi sao? Trương Dịch lắc đầu, tất nhiên là không, anh nhìn ra em là một người phụ nữ kiêu hãnh. Hắn ta đưa tay ra, nhẹ nhàng vuốt ve khuôn mặt ướt đẫm mồ hôi của Vương Kelly. Cô ta là một người phụ nữ có tham vọng, có ước mơ, rất rõ ràng nên lợi dụng mọi ưu thế của mình để đổi lấy những thứ mình đáng được hưởng, bao gồm cả việc làm thật sự của mình. Từ hôm nay trở đi em là phụ nữ của anh, ngoài anh ra không được để bất kỳ người đàn ông nào chạm vào em. Trương Dịch rất bá đạo tuyên bố quyền sở hữu đối với Vương Kelly. Tất nhiên, anh cũng sẽ cho em mọi thứ em muốn, nâng đỡ em trở thành nhà thiết kế giỏi nhất. Vương Kelly nghe lời Trương Dịch nói, trong lòng hơi thất vọng. Mặc dù đây đúng là điều cô ta muốn có nhưng vào thời điểm này, điều mà phụ nữ muốn nghe nhất không phải là sự thực lạnh lùng mà là sự quan tâm dịu dàng. Mặc dù trong lòng phụ nữ đều hiểu rằng đó là giả tạo. Em hiểu, cô ta cắn môi trả lời. Sau này có thời gian thì đến thăm ba mẹ anh nhiều hơn, họ rất thích em. Vậy, em đến với tư cách gì? Vương Kelly nhìn Trương Dịch với ánh mắt rực cháy. Trong lòng cô ta vẫn có tham vọng của riêng mình, mà bây giờ sau khi phát triển mối quan hệ xa hơn với Trương Dịch, tham vọng đó càng trở nên mãnh liệt. Tất nhiên là con gái nuôi của họ, em gái nuôi của anh. Trương Dịch cười, véo mũi cô ta. Em gái nuôi, là loại em gái nuôi để làm thịt, tiếng Hán thật là thâm sâu, sau này Trương Dịch còn phải khám phá sâu hơn nữa. Cho dù có muốn hành động với tư cách là phụ nữ của anh thì cũng phải đợi sau này. Đợi đến khi em được anh công nhận rồi hãy nói. Hơn nữa anh là một người đàn ông tham tiền háo sắc, phụ nữ anh sẽ có tuyệt đối không chỉ có vài người. Vì vậy, đừng vì đã quan hệ với anh mà đòi hỏi quá nhiều. Về phương diện quan hệ nam nữ, Trương Dịch lý trí như một người máy, điều này rất khác so với biểu hiện gần 1 giờ trước của hắn ta, lúc đó hắn ta giống như một con bò đực đang cày ruộng. Vương Kelly thở dài trong lòng, Trương Dịch chính là Trương Dịch, không phải một nhà thiết kế nhỏ bé như cô ta có thể nắm giữ được. Nhưng may là bây giờ đã có mối quan hệ này, sau này cô ta sẽ có nhiều cơ hội hơn những người phụ nữ khác, có thể chiếm hữu Trương Dịch hoàn toàn. Xong việc, Trương Dịch để Vương Kelly tiếp tục nghỉ ngơi ở đó. Cơ thể cô ta hơi khó chịu, Trương Dịch liền để cô ta nằm xuống ngủ một giấc, còn mình thì lái xe đến Thiên Hải. Sau vài giờ lái xe, Trương Dịch đưa Vương Kelly đến nhà cô ta ở Thiên Hải. Gia đình Vương Kelly cũng khá giả, ở Thiên Hải được coi là trung lưu, sống trong một khu dân cư tầm trung. Đến cổng khu dân cư, Trương Dịch vẫn khá lịch sự xuống xe, đích thân mở cửa xe cho Vương Kelly. Cô ta mặt đỏ tía tai đưa tay ra để Trương Dịch đỡ, sau đó chân mềm nhũn bước xuống xe. Một sơ suất, cô ta ái chà, một tiếng suýt ngã xuống đất. Trương Dịch mắt nhanh tay lẹ đỡ cô ta dậy, khẽ hỏi bên tai cô ta, có phải anh dùng sức quá không? Mặt Vương Kelly càng đỏ hơn, những chuyện vừa xảy ra khiến cơ thể cô ta vẫn còn hơi mệt mỏi. Em, không sao, đưa đến đây là được rồi. Trương Dịch nhướng mày, vậy mà không mời mình vào ngồi sao? Một mình em có được không? Vâng,
Vương Kelly nhẹ nhàng gật đầu. Được rồi, về nghỉ ngơi vài ngày trước, sau đó anh sẽ sắp xếp cho em công việc ở trụ sở chính. Trương Dịch cũng không nói gì nữa, tiễn Vương Kelly bước chân lảo đảo vào khu dân cư. Hắn ta nhún vai, sau này bên cạnh mình có thêm một người bạn gái xinh đẹp, dù sao cũng không phải chuyện quá tệ. Chỉ cần người phụ nữ này biết điều một chút, không gây rắc rối cho hắn ta, Trương Dịch vẫn có thể bồi dưỡng cô ta thật tốt. Đưa Vương Kelly về xong, hắn ta liền lái xe về trang viên của mình. Nửa tháng không về, đến lại khu trang viên xa hoa này lại có cảm giác hơi xa lạ. Đột nhiên từ một nơi nhỏ bé như Trương gia đến khu trang viên xa hoa nhất Thiên Hải, sẽ khiến người ta có cảm giác hơi đột ngột. Các bảo bối, tôi về rồi, Trương Dịch cười hì hì nói. Lâu lắm không gặp hai cô hầu gái sinh đôi đáng yêu của mình, anh ta cũng hơi nhớ. Trương Dịch vừa về đến nhà, lập tức có người hầu mở cửa đón. Nặc Nặc và Y Y mặc trang phục hầu gái dễ thương, chạy đến đầy phấn khích. Chủ nhân, chào mừng ngài trở về. Chủ nhân, Y Y nhớ ngài quá. Hai cô hầu gái dễ thương chạy đến trước mặt Trương Dịch, khuôn mặt nhỏ nhắn tràn đầy phấn khích. Là chị gái, Nặc Nặc phải giữ ý hơn, mặc dù mặt đỏ bừng nhưng lại đứng trước mặt Trương Dịch một cách e thẹn, cung kính cúi chào. Còn cô em gái Y Y thì táo bạo hơn, thậm chí còn nhào vào lòng Trương Dịch làm nũng, phụt, quả đạn thịt thật dữ dội. Hai cô hầu gái này tuy trông giống hệt nhau nhưng Trương Dịch có thể phân biệt được ngay. Không chỉ hướng mái khác nhau, tính cách của hai chị em cũng rất khác biệt. Hơn nữa, hôm nay dường như để Trương Dịch có thể phân biệt được họ, chị gái Nặc Nặc mặc trang phục hầu gái màu xanh, còn cô em gái Y Y mặc trang phục hầu gái màu hồng. Chủ nhân, ngài đi lâu như vậy không về, Y Y còn tưởng ngài không cần Y Y nữa chứ. Y Y ngước mắt nhìn Trương Dịch với đôi mắt đẫm lệ. Dáng vẻ đáng thương đó lập tức làm mềm lòng Trương Dịch, làm cứng những nơi khác. Tiểu yêu tinh, chủ nhân sao nỡ không cần các em chứ. Trương Dịch đưa tay véo mạnh vào cặp mông cong của cô. Y Y một tiếng rồi ngã vào lòng Trương Dịch. Chủ nhân đi đường chắc hẳn rất vất vả. Có cần chúng em hầu hạ ngài tắm rửa nghỉ ngơi không? Nặc Nặc đứng bên cạnh, mặt hơi đỏ nhưng vẫn tận tụy nói. Điều này đúng với ý của Trương Dịch, lái xe cả quãng đường, cả hai chiếc xe đều rất tốn tâm trí. Bây giờ toàn thân hắn đầy mồ hôi, cũng muốn ngâm mình trong bồn nước nóng để thư giãn. Vì vậy, hai cô hầu gái ngốc nghếch, một trái một phải ôm lấy cánh tay hắn, đưa hắn vào biệt thự. Trương Dịch thoải mái ngâm mình trong bồn tắm lớn, mặc đồ ngủ ngồi trên ghế sofa trong phòng khách. Phía đối diện phòng khách là một ban công lớn, hướng ra rừng cây phong lá đỏ xa xa, dưới lầu là một hồ bơi lớn. Như vậy, nếu Trương Dịch muốn bơi, mỗi ngày thức dậy có thể nhảy thẳng xuống từ ban công tầng 2. Hắn nằm trên chiếc ghế sofa rộng rãi, bên trái Nặc Nặc mang đến cà phê mới xay và điểm tâm vừa làm, bên phải Y Y quỳ trên mặt đất xoa bóp chân cho hắn. Hắn cầm điện thoại lên, đột nhiên muốn hỏi Tô Minh Ngọc về tiến độ dự án thương mại điện tử. Kể từ lần trước Tô Minh Ngọc để hắn trở về chủ trì công việc, bị Trương Dịch lấy cớ đường tắc, Tô Minh Ngọc không bao giờ liên lạc với hắn nữa. Ngay cả khi có, cũng chỉ là công việc thường lệ trong email của tập đoàn. Xem ra, nữ hoàng băng giá kiêu ngạo này vẫn đang nổi giận vì chuyện lần trước. Trương Dịch cười cười, bấm gọi điện thoại cho Tô Minh Ngọc. Điện thoại đổ chuông 2 tiếng, đầu dây bên kia truyền đến giọng nói hơi lạnh lùng nhưng vô cùng dễ nghe của Tô Minh Ngọc. Alo, Tổng Giám đốc Trương. Trương Dịch nghe thấy cách xưng hô này, bất lực cười nói, sao mấy ngày không liên lạc mà xa lạ thế? Tôi đã nói rồi mà, riêng tư thì gọi tên tôi là được, Minh Ngọc. Vợ cả mà cứ cứng nhắc với mình thì cuộc sống còn gì thú vị nữa. Không phải, bây giờ tôi đang ở văn phòng, phải đàm phán dự án với một đối tác rất quan trọng. Trương Dịch gật đầu, tiến triển thuận lợi chứ? Giọng Tô Minh Ngọc dừng lại một giây mới trả lời, hiện tại xem ra không được thuận lợi lắm. Biểu cảm của Trương Dịch hơi bất ngờ. Tô Minh Ngọc là một người phụ nữ rất mạnh mẽ và có năng lực. Một khi cô ấy bắt đầu tỏ ra yếu đuối thì có nghĩa là tiến độ của dự án đã rất tệ rồi. Xem ra, vụ hợp tác đó 8 phần là không có cửa rồi. Đối tác là công ty nào? Là tập đoàn Lam Áo, chiếm thương hiệu lớn nhất trên thị trường mỹ phẩm trong nước. Chúng ta làm thương mại điện tử, đối tượng tiêu dùng chính là phụ nữ. Cho nên nhất định phải giành được mảng mỹ phẩm này. Nếu không có sự hợp tác của tập đoàn Lam Áo thì sẽ đồng nghĩa với việc chúng ta sẽ mất đi thị trường tiêu dùng nữ khổng lồ. Giọng điệu của Tô Minh Ngọc rất nghiêm túc, cũng cho thấy tình hình hiện tại không mấy lạc quan. Trương Dịch nhướng mày. Tô Minh Ngọc nắm bắt rất tốt nhịp điệu của thương mại điện tử, phụ nữ tiêu dùng thực sự là lực lượng chính trong mua sắm trực tuyến. Còn mỹ phẩm lại càng là một mắt xích không thể thiếu trong tiêu dùng hàng ngày của họ. Thế này nhé, cô cứ đàm phán trước đi, chút nữa tôi sẽ qua đó một chuyến. Trương Dịch nói như vậy. Một người đàn ông phải chủ động đứng ra khi phụ nữ không làm được. Đã đến lúc Tô Minh Ngọc bó tay rồi, vậy thì để cô ấy nằm xuống nghỉ ngơi, còn mình sẽ chủ động.
Mắt Tô Minh Ngọc sáng lên, cô ấy luôn rất ngưỡng mộ Trương Dịch. Hơn nữa, cô ấy cũng rất mong muốn có thể cùng Trương Dịch mở ra tương lai mới cho tập đoàn Thịnh Thế. Lần trước cô ấy muốn để Trương Dịch trở về chủ trì công việc, Trương Dịch đã từ chối, điều đó khiến cô ấy rất tức giận. Nhưng bây giờ Trương Dịch chủ động yêu cầu đến giúp mình giải quyết khó khăn, Tô Minh Ngọc sao có thể không vui chứ? Nhưng mà, đối tác rất khó giải quyết, Tô Minh Ngọc bất lực nói. Trương Dịch tuy là cao thủ về chiến lược nhưng đàm phán là chuyện phải xem thực lực. Đối phương ngay từ đầu đã không coi tập đoàn Thịnh Thế ra gì, Trương Dịch đến thì có thể thay đổi được gì. Tôi biết rồi, cô không cần lo lắng, cứ đàm phán bình thường đi. Giành được thì tốt nhất, không giành được thì còn có tôi đây. Giọng điệu bình tĩnh của Trương Dịch đã truyền cho Tô Minh Ngọc sự tự tin. Khi có một người đàn ông ở phía sau chống lưng cho mình sẽ khiến phụ nữ cảm thấy đặc biệt thoải mái. Cô ấy mím môi, trên mặt nở nụ cười vui vẻ, được, tôi đợi anh đến. Nói xong hai người liền cúp máy. Tô Minh Ngọc đứng trong phòng họp tầng cao nhất của tập đoàn Thịnh Thế, mặc một bộ vest công sở màu đen đầy khí thế. Thân hình hoàn hảo chín đầu thân và đôi chân dài tròn trịa thanh thoát, lúc nào cũng toát lên sức quyến rũ của cô ấy. Cô ấy hít một hơi thật sâu, lúc đẩy cửa bước ra thì vẻ mặt u sầu đã biến mất, lại trở về thành mụ phù thủy xinh đẹp như trước. Bên ngoài phòng họp, giám đốc bộ phận vận hành dự án thương mại điện tử Chu Peter đang xách máy tính đợi cô ấy. Thấy Tô Minh Ngọc đi tới, hắn ta lo lắng tiến lên hỏi, Tổng Giám đốc Tô, lần này là cơ hội cuối cùng của chúng ta rồi. Nếu vẫn không giành được Lam Áo thì e rằng hợp tác sẽ vô vọng. Từ khi tiếp xúc với Lam Áo đến giờ đã có mười mấy lần đàm phán. Nhưng thái độ của đối phương vẫn luôn rất ngạo mạn, căn bản không coi tập đoàn Thịnh Thế của họ ra gì. Mười mấy lần đàm phán, họ cũng đã bỏ ra không ít nhân lực vật lực, thậm chí còn tặng quà. Nhưng điều đó vẫn không thể thay đổi được kết quả, thái độ của đối phương rất cứng rắn. Đến phút cuối cùng thì chúng ta không được từ bỏ. Tô Minh Ngọc nghiêm túc nói với Chu Peter. Chu Peter không thấp nhưng trước Tô Minh Ngọc đi giày cao gót màu đỏ rượu 10 phân, vẫn cảm thấy mình là một chú lùn yếu ớt. Vâng, Tổng Giám đốc Tô. Đã chuẩn bị xong phương án hôm nay chưa? Đã chuẩn bị xong rồi. Dựa trên kết quả đàm phán lần trước, tôi đã sửa lại phương án. Lần này đã đưa ra cho họ đãi ngộ ưu đãi hơn. Làm tốt những gì anh có thể làm là được. Tô Minh Ngọc gật đầu. Thực ra cô ấy cũng không biết có thể an ủi cấp dưới điều gì nữa. Dù sao thì đối thủ lần này cũng chiếm ưu thế tuyệt đối về thị trường, họ phải cầu xin đối phương hợp tác. Thậm chí có thể nói, tập đoàn Thịnh Thế không có bất kỳ vốn liếng nào để đàm phán với đối phương. Đàm phán đã hẹn vào 2 giờ chiều, đại diện khu vực châu Á, Thái Bình Dương của Lam Áo đã đúng giờ đến tập đoàn Thịnh Thế. Người đến tên là Ielinen, là một người Mỹ chính gốc. Hắn vừa bước vào đã không chút cảm xúc, thậm chí còn có vẻ khinh thường ngồi xuống ghế. Nghe đây, cô Sophia, đây là lần cuối cùng tôi đến đây. Nếu các người vẫn không thể thuyết phục được tôi và cấp trên của tôi thì chúng ta sẽ không còn khả năng hợp tác nữa. Hắn ta trực tiếp nói ra những lời có phần vô lý. Trên mặt Tô Minh Ngọc không có biểu cảm căng thẳng hay tức giận nào, ngược lại còn nở nụ cười nghề nghiệp. Tôi nghĩ lần này anh đến sẽ không thất vọng đâu. Để thể hiện thành ý của chúng tôi đã chuẩn bị một phương án hợp tác mới, mời anh xem qua. Nói xong, cô ấy đưa mắt ra hiệu cho Chu Peter đang ngồi bên cạnh. Chu Peter đã sớm mở máy tính ở đó chờ, thấy vậy lập tức bắt đầu sử dụng màn hình LED khổng lồ trên tường để trình bày phương án hoàn toàn mới của mình. Chúng tôi sẽ sử dụng nhiều nguồn lực nhất để quảng bá sản phẩm của anh, biến Lam Áo thành mặt hàng chủ lực trên trang web Taobao của chúng tôi. Đến lúc đó, thương hiệu của anh sẽ nhận được 70% vị trí giới thiệu trên toàn nền tảng. Hơn nữa, trong 3 năm đầu hợp tác, chúng tôi sẽ không thu bất kỳ khoản phí giới thiệu nào của anh. Phí dịch vụ năm đầu tiên cũng được miễn toàn bộ. Theo ước tính ban đầu, giá trị của những khoản phí này lên tới 160 triệu nhân dân tệ. Chu Peter cố gắng dùng giọng điệu hào hùng để giới thiệu phương án của mình. Nhưng Tô Minh Ngọc lại nhận thấy, Ielinen ngồi bên dưới xem không có hứng thú, thậm chí vừa xem vừa dựa vào ghế chơi điện thoại. Trong lòng cô ấy nảy sinh một dự cảm không lành. Lần này Ielinen đến đây, có lẽ căn bản không có ý định hợp tác với tập đoàn Thịnh Thế, chỉ là đến để làm cảnh mà thôi. Quả nhiên, đợi đến khi Chu Peter trình bày xong toàn bộ phương án của mình, rồi cẩn thận hỏi, ông Ielinen, xin hỏi ông có hài lòng với phương án nhượng lợi mà tập đoàn chúng tôi đưa ra không? Lúc này Ielinen mới buông điện thoại, sau đó chu môi nhún vai. Thành thật mà nói, nghe có vẻ như là một phương án ưu đãi lớn. Chưa đợi Chu Peter nở nụ cười, hắn ta lập tức nói một câu, nhưng tôi từ chối. Sắc mặt Chu Peter lập tức trở nên tái nhợt. Cơ hội cuối cùng cũng không nắm bắt được sao? Hai tay hắn nắm chặt cây bút lật trang trong tay, cảm thấy hơi khó thở. Dự án mỹ phẩm là một mảng rất quan trọng của thương mại điện tử, nếu không có sự hợp tác của Lam Áo, họ còn lấy gì để thu hút người mua sắm là phụ nữ?
Đến lúc đó, người ta sẽ nhẹ nhàng nói một câu, ngay cả lam áo cũng không có, còn làm mỹ phẩm để làm gì? Chỉ riêng điều này thôi cũng sẽ khiến mọi người cho rằng trang web Taobao của họ chỉ là một trang web không đáng tin cậy. Tô Minh Ngọc hít một hơi thật sâu, không muốn từ bỏ cơ hội cuối cùng này. Ông Ielinen, tôi có thể hỏi lý do ông từ chối không? Ielinen dựa vào ghế, vẻ mặt ung dung tự tại. Nghe Tô Minh Ngọc hỏi, khóe miệng hắn khinh thường nhếch lên. Lý do thực ra rất đơn giản. Đó là vì một thương hiệu quốc tế như lam áo của chúng tôi đương nhiên phải hợp tác với những trang web lớn chính quy. Cô phải biết rằng, hiện tại chúng tôi là một trong những thương hiệu mỹ phẩm lớn nhất của Amazon. Tôi không cần phải từ bỏ Amazon để hợp tác với một nền tảng nhỏ mới thành lập như các người. Chỉ cần người bình thường cũng có thể phân biệt được chứ. Chu Peter mím môi, nhưng lam áo có thể vừa bán trên Amazon vừa bán trên Taobao của chúng tôi mà. Với độ nhận diện thương hiệu và quy mô của lam áo, ngay cả Amazon cũng không dám bắt họ phải chọn một trong hai. Ielinen lắc đầu. Chủ yếu là toàn bộ tập đoàn chúng tôi không ai coi trọng cái Taobao gì đó của các người. Các người quá nhỏ bé như những con kiến không đáng kể vậy. Muốn hợp tác với chúng tôi, phải có đủ tư cách đã. Nếu là người khác nói ra những lời này, chắc chắn sẽ rất ngạo mạn. Dù sao tập đoàn Thịnh Thế cũng là một tập đoàn lớn có giá trị hàng nghìn tỷ. Nhưng trong lĩnh vực mỹ phẩm hoặc thương mại điện tử, sự tồn tại của nó thực sự rất mờ nhạt. Hơn nữa, giá trị thị trường của lam áo cũng có tới hàng nghìn tỷ đô la Mỹ, vì vậy Ielinen mới dám nói như vậy. Tô Minh Ngọc hít một hơi thật sâu, chống tay xuống bàn nói với Ielinen, nhưng xin ông hãy suy nghĩ kỹ, đối với lam áo, đây chắc chắn là một thử nghiệm có lợi. Hợp tác với chúng tôi, các ông sẽ không bị mất mát gì cả. Tương lai, Taobao của chúng tôi sẽ trở thành nền tảng thương mại điện tử lớn nhất cả nước và các ông là thương hiệu nổi tiếng đầu tiên hợp tác, cũng sẽ được hưởng lợi từ điều này. Ielinen vuốt ve bộ vest của mình, vẻ mặt kiêu ngạo nói với Tô Minh Ngọc, rất tiếc, tôi không có nhiều thời gian để lãng phí ở đây với cô. Tôi đã gặp nhiều nền tảng nhỏ như các người rồi, ai cũng nghĩ rằng mình có thể vượt qua Amazon trong tương lai nhưng sự thật đã chứng minh, không ai có thể làm được. Hắn ta đứng dậy, được rồi, đây sẽ là lần gặp mặt cuối cùng của chúng ta, các người không làm tôi động lòng, tạm biệt. Biểu cảm của Ielinen hơi buồn ngủ, giống như một sinh viên đại học đi học một môn học không thích chỉ để đối phó với giáo viên vậy. Bây giờ tiếng chuông tan học đã vang lên, hắn ta không muốn ở lại đây thêm một phút nào nữa. Tô Minh Ngọc cũng cau mày, ngay cả một nữ cường nhân trong thương trường như cô cũng không thể thay đổi được gì vào lúc này. Trang web của họ thực sự chỉ là một thứ rất nhỏ bé. Ngay lúc này, cửa phòng họp đột nhiên mở ra. Một người đàn ông mặc vest giản dị đứng ở cửa, mỉm cười nhìn ba người trong phòng họp. Chào, hắn nhẹ nhàng vẫy tay với những người bên trong. Tô Minh Ngọc nhìn thấy hắn, khóe miệng vô thức nở một nụ cười an ủi. Trương Dịch, anh ấy thực sự đến rồi. Chu Peter và Ielinen không biết Trương Dịch là ai, vẫn còn ngạc nhiên ở đó. Anh là ai? Đây là phòng họp của lãnh đạo trong công ty, nhân viên bình thường không được vào, anh không biết sao? Chu Peter quát lớn với Trương Dịch. Ielinen cũng giang hai tay ra, hệ thống quản lý của công ty các người sao lại lỏng lẻo như vậy? Một cuộc họp cấp cao như thế này, một nhân viên bình thường có thể tùy tiện đến làm phiền sao? Tô Minh Ngọc hít một hơi thật sâu, dịu dàng nhìn người đàn ông lười biếng nhưng tuấn tú ở cửa. Anh ấy không phải nhân viên bình thường, mà là tổng giám đốc đương nhiệm của tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi. Nghe Tô Minh Ngọc nói ra thân phận của Trương Dịch, Chu Peter vô cùng kinh ngạc, vội vàng cúi người chào, tổng giám đốc Trương, xin chào. Tôi là giám đốc điều hành của Taobao, Chu Peter. Taobao, Trương Dịch lẩm nhẩm cái tên này. Tên trang web thương mại điện tử của họ là như vậy, ý nghĩa của việc đặt tên là ẩn chứa kho báu vô tận, mọi người đều có thể mua được thứ mình muốn trên trang web. Ielinen nhìn thấy Trương Dịch vô cùng kinh ngạc, một người trẻ như vậy mà lại là tổng giám đốc của các người sao? Trương Dịch nhìn thấy sự nghi ngờ của hắn qua đôi lông mày nhíu lại. Xin chào, anh Ielinen phải không? Tôi tên là Trương Dịch, là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Ồ, xin chào, anh Trương Dịch. Ielinen chào hỏi một cách hờ hững, người Mỹ làm việc rất thực tế, khi hắn có giá trị với bạn, hắn sẽ đối xử với bạn thân thiết như những người anh em thất lạc nhiều năm. Nhưng nếu bạn không thể giúp hắn kiếm tiền, ngay cả khi bạn là một quan chức chính phủ, hắn cũng sẽ không nhiệt tình với bạn. Được rồi, tôi đã giải quyết xong việc của mình rồi, các người tiếp tục đi. Hắn nói xong thì định xách cặp máy tính rời đi. Xin hãy đợi một chút. Trương Dịch lên tiếng ngăn hắn lại. Tô Minh Ngọc và Chu Peter nhìn về phía Trương Dịch, muốn biết hắn sẽ dùng cách gì để giữ chân nhà cung cấp rất quan trọng này. Ánh mắt của Tô Minh Ngọc tràn đầy sự mong đợi, theo cô thấy, Trương Dịch nhất định có cách tốt để xoay chuyển tình thế. Ielinen kiêu ngạo liếc nhìn Trương Dịch, xin lỗi, tôi đã từ chối công ty của các người rồi.
Chẳng lẽ anh còn cách nào khiến tôi thay đổi ý định sao? Trương Dịch dựa vào khung cửa, cười mị mị nhìn Yelinen. Tôi chỉ muốn nói với anh rằng, phương án vừa đưa ra đã rất ưu việt rồi. Nếu các anh từ chối, đó là mất mát của Lam Áo các anh. Yelinen cười khinh thường, tự tin nói, không hợp tác với Lam Áo chúng tôi, mới là sự đáng tiếc của các người. Trương Dịch gật đầu, được thôi, vậy thì chúng ta hãy cá cược đi. Tôi dám đảm bảo, không quá nửa năm, các anh sẽ chạy đến cầu xin chúng tôi hợp tác, tin không? Yelinen đầu tiên là sửng sốt, sau đó nhìn vẻ mặt thề thốt của Trương Dịch, lộ ra ánh mắt nhìn kẻ điên. Hắn ta kiêu ngạo nói, tôi cũng có thể nói cho anh biết ở đây. Bất kể lúc nào, tập đoàn Lam Áo chúng tôi cũng sẽ không tìm các người hợp tác. Một nền tảng nhỏ bé như các người, căn bản không có tư cách hợp tác với chúng tôi, hắn ta nói đầy mỉa mai. Nói xong, hắn ta liền nghiêng người đi ngang qua Trương Dịch, bước đi nhanh ra ngoài. Nhưng Trương Dịch căn bản không ngăn hắn, chỉ khoanh tay, vẻ mặt thích thú tiễn hắn ta rời đi. Câu nói này tôi nhớ rồi nhé, lần sau anh cầu xin chúng tôi hợp tác, giá cả sẽ khác đấy. Yelinen khẽ giật mình, sau đó cười khinh thường rồi bỏ đi. Tô Minh Ngọc và Chu Peter hơi ngây người. Ban đầu còn tưởng rằng tổng giám đốc đích thân đến hẳn là có cách tốt để giữ chân Lam Áo chứ, sao lại thành ra kết quả như vậy? Chu Peter không tiện nói gì, chỉ thầm than thở, không ngờ vị tổng giám đốc này lại trẻ như vậy, quả nhiên vẫn chưa đủ năng lực sao? Còn ánh mắt Tô Minh Ngọc thì hơi thất vọng. Mặc dù ngay từ đầu cũng hiểu rằng hiện tại quan hệ giữa họ và Lam Áo không cân xứng, căn bản không có tư cách để đàm phán. Nhưng khi gặp Trương Dịch, cô vẫn theo thói quen có chút mong đợi nhỏ nhoi. Chỉ là cảm giác sau khi sự mong đợi này tan thành mây khói khiến cô có hơi chịu. Bây giờ, nhất định phải nghĩ cách tìm thương hiệu hợp tác mới. Tô Minh Ngọc chống hai tay lên bàn, vẻ mặt nghiêm trọng nói. Chu Peter ở bên cạnh vẻ mặt buồn rầu, nhỏ giọng nói, mặc dù trên thế giới có không ít thương hiệu có danh tiếng không thua kém Lam Áo, nhưng chỉ có Lam Áo là chủ yếu nhắm vào thị trường Hoa Hạ. Chưa nói đến việc hợp tác với các thương hiệu như Chanel, Gucci còn khó hơn Lam Áo. Chỉ nói đến lượng hàng lấy về, họ cũng không thể cung cấp cho chúng ta quá nhiều. Nếu dùng rượu để ví von thì Lam Áo ở trong nước tương đương với Nhị Lan Sơn, còn Chanel, Gucci thì tương đương với Mao Đài. Mặc dù giá của Nhị Lan Sơn dễ chịu hơn, không giống như Mao Đài chỉ đi theo hướng cao cấp. Nhưng bất kỳ một cửa hàng rượu nào cũng phải có Nhị Lan Sơn, chứ không nhất thiết phải có Mao Đài. Đây chính là cái gọi là sản phẩm dẫn lưu. Ngay cả mỹ phẩm mà đối với phụ nữ mà nói tương đương với mạng sống cũng không có, chúng ta còn được gọi là thương mại điện tử sao? Trong giọng nói của Chu Peter mang theo chút tuyệt vọng. Trương Dịch đi tới, đặt tay lên bờ vai mềm mại thơm tho của Tô Minh Ngọc. Yên tâm, Lam Áo sẽ có, Chanel, Gucci cũng sẽ có. Nghe lời an ủi của Trương Dịch, Tô Minh Ngọc cười khổ một tiếng, nếu như đều giống như anh nói thì tốt rồi, nhưng làm gì có chuyện đơn giản như vậy. Trước khi chúng ta chưa đạt đến một quy mô nhất định, căn bản không thể thu hút được những nhà cung cấp thương hiệu lớn đó. Người ta đều nói vạn sự khởi đầu nan, nhưng bước đầu tiên này đã chặn mất con đường phía trước của chúng ta. Ai ngờ nghe xong câu này, Trương Dịch lại cười. Ai nói với các người là không có nhà cung cấp? Tôi đã giúp các người giải quyết xong vấn đề nhà cung cấp rồi. Trương Dịch thản nhiên nói. Tô Minh Ngọc và Chu Peter đột ngột ngẩng đầu, mắt đầy vẻ khó tin nhìn Trương Dịch. Anh tìm được nhà cung cấp rồi. Làm thế nào vậy? Đối phương là thương hiệu gì? Lancôme, Yves Saint Laurent hay Estée Lauder? Hai người vẻ mặt sốt ruột nhìn Trương Dịch, lúc này họ giống như những bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối đột nhiên được biết rằng bệnh ung thư đã được chữa khỏi. Vất vả chuẩn bị lâu như vậy, kết quả lại bị người ta từ chối chỉ bằng vài câu, đặt vào ai cũng không dễ chịu. Nhưng Trương Dịch không vội nói ra, mà ung dung ngồi xuống ghế. Hắn nhìn Chu Peter, gã lai này trông có vẻ hơi ngốc nghếch, ôi, có lẽ là hôm nay bị đả kích nên thành ra ngốc thật rồi. Anh là ai vậy? Hắn nhàn nhạt hỏi. Chu Peter vội vàng nói, Tổng Giám đốc Trương, tôi là Giám đốc điều hành bộ phận vận hành của Taobao, Chu Peter. Ồ, Giám đốc điều hành bộ phận vận hành. Tay Trương Dịch gõ nhẹ lên bàn, vậy thì tốt, anh ở lại nghe đi. Giám đốc điều hành bộ phận vận hành là người chịu trách nhiệm về hoạt động chung của thương hiệu. Một loạt các hoạt động quảng bá và sắp xếp hợp tác của trang web đều do bộ phận vận hành xây dựng, chức năng rất quan trọng. Tô Minh Ngọc ngồi xuống bên cạnh Trương Dịch, sốt ruột nói, Trương Dịch, anh đừng kéo dài nữa. Nói cho chúng tôi biết chuyện nhà cung cấp đi. Lúc này, vì quá sốt ruột, cô cũng không quan tâm đến cách xưng hô nữa, trực tiếp gọi tên thật của Trương Dịch. Điều này khiến Chu Peter nhận ra có chút gì đó mờ ám, dường như mối quan hệ của hai người này. Tiểu Trư, đóng cửa lại. Trương Dịch nói với Chu Peter, Tiểu Trư. Chu Peter hơi bực bội với cách gọi này nhưng nghĩ đến người gọi mình là lãnh đạo nên cũng không thấy quá bực bội. Chu Peter đi tới đóng cửa lại,
Trương Dịch bảo hai người họ ngồi xuống bên trái và bên phải mình. Nhìn hai người đầy vẻ mong đợi, hắn mới từ từ nói cho họ biết kế hoạch của mình. Còn nhớ hướng đi ban đầu khi thành lập Tao Bao không? Chúng ta phải đi theo con đường bao vây thành thị từ nông thôn. Tất nhiên, không phải thực sự bắt đầu từ thị trường nông thôn, mà là nói cho các anh biết, trước tiên phải làm thị trường chìm. Vì vậy, đừng nhắm vào những thương hiệu lớn ngay từ đầu. Chúng đều là chó trung thành của Amazon, tôi cũng không muốn đấu tay đôi với Amazon quá sớm. Tô Minh Ngọc và Chu Peter ngồi xuống, mắt nhìn Trương Dịch trông đợi, muốn xem rốt cuộc hắn tìm được nhà cung cấp ở đâu. Rốt cuộc đối với một nền tảng thương mại điện tử mà nói, trước tiên phải có đủ nguồn hàng, sau đó mới có thể thu hút khách hàng đến mua sắm. Hiện nay, nhà sản xuất thương hiệu lớn chiếm thị phần lớn nhất trong nước là Lam Áo đã từ chối hợp tác với họ, vậy thì còn có thể thay thế bằng cái gì? Hai người nhìn Trương Dịch, trong lòng suy nghĩ trái phải cũng không đoán ra được hắn đã tìm ai hợp tác. Trương Dịch nói xong ý tưởng cơ bản của mình với họ, lúc này mới đột nhiên cười nói, thực ra thì, ý tôi muốn bày tỏ rất đơn giản. Hắn dùng ngón tay chấm một ít nước khoáng, viết hai chữ lên bàn. Tô Minh Ngọc và Chu Peter đưa đầu lại gần nhìn, liền thấy trên bàn có hai vệt nước rõ ràng, viết hai chữ hàng nhái. Cái này, Chu Peter giật mình một cái, sau đó kêu lên, làm như vậy tuyệt đối không được. Chẳng phải là định vị trang web của chúng ta thành kênh bán hàng giả mạo sao? Còn Tô Minh Ngọc cũng hiểu ngay ý của Trương Dịch. Ý anh là, để chúng ta đi bán, hàng nhái. Sức chịu đựng của cô cao hơn nhiều so với Chu Peter, người thường xuyên hoạt động ở nước ngoài. Ở nước ngoài, đặc biệt là các nước phát triển ở Mỹ, hình phạt đối với hàng nhái rất nghiêm khắc. Nhưng ở các nước đang phát triển và kém phát triển, hàng nhái lại có thị trường lớn hơn. Bởi vì một chữ, nghèo. Trương Dịch ngồi trên ghế, bắt chéo chân, vừa lắc người vừa hỏi, Tiểu Trư à, gần đây cậu bận rộn với dự án hợp tác mỹ phẩm, hẳn là rất hiểu biết về thị trường mỹ phẩm trong nước chứ. Chu Peter vội vàng gật đầu, chúng tôi đã tiến hành điều tra thị trường toàn diện, hiện đã có một số hiểu biết nhất định về mỹ phẩm trên thị trường trong nước. Vậy thì, mỹ phẩm của Lam Áo thường có giá bao nhiêu? Chu Peter không chút do dự trả lời, giá của Lam Áo được coi là khá bình dân nhưng cũng đi theo hướng trung cao cấp. Nếu nói về giá cả, lấy ví dụ về mặt hàng bán chạy nhất, giá một thỏi son môi trong khoảng từ 300 đến 500 nhân dân tệ, một miếng mặt nạ 50 nhân dân tệ, giá nước hoa bình thường nhất cũng phải từ 1.000 nhân dân tệ trở lên. Giá của các loại trang điểm khác còn đắt hơn. Vậy thì theo mức tiêu dùng của nước ta, người bình thường có dùng được không? Chu Peter hơi do dự một chút, sau đó lắc đầu. Đối với những cô gái bình thường mà nói, tốc độ tiêu thụ các loại mỹ phẩm này rất nhanh, thông thường dựa vào tiền lương của chính mình thì khó có thể mua được. Tuy nhiên, khóe miệng hắn nở một nụ cười kỳ quái, những cô gái thông minh hơn, mỹ phẩm của họ thường do đàn ông mua. Trương Dịch gật đầu. Nói cách khác, những người mua mỹ phẩm Lam Áo chủ yếu là những cô gái trẻ thích sĩ diện và những người trung lưu có tiền trong tay. Đối với phần lớn phụ nữ bình thường mà nói, Lam Áo vẫn là hàng xa xỉ. Có thể nói như vậy, Chu Peter gật đầu. Tô Minh Ngọc lắng nghe cuộc đối thoại giữa Trương Dịch và Chu Peter, ánh mắt dần sáng lên. Cô ngẩng đầu nhìn Trương Dịch, ánh mắt rực rỡ nói, vậy ý anh là, phần lớn phụ nữ không đủ khả năng mua hàng nhập khẩu cao cấp. Nhưng phụ nữ đều là những sinh vật thích sĩ diện, vì vậy họ sẽ chọn mua hàng nhái. Cô không khỏi nhớ lại chuyện cũ khi mình còn đi học. Lúc đó, nhờ trời phú cho nhan sắc, cô thực sự rất ít khi dùng mỹ phẩm. Mọi người xung quanh đều khen cô thật thà nhưng không biết rằng cô chỉ là không đủ khả năng mua hàng chính hãng đắt tiền. Còn hàng nhái thì trên mạng hầu như không mua được nên thỉnh thoảng cô sẽ lén chạy đến một số chợ nhỏ xa xôi, mua vài lọ mỹ phẩm nhái cao cấp để dùng trộm. Ngay cả Tô Minh Ngọc cũng như vậy thì những cô gái khác càng không nói đến. Yêu cái đẹp và thích sĩ diện, có thể nói là bản tính của hầu hết phụ nữ. Trương Dịch vui vẻ cười, hắn vỗ tay, khen ngợi, quả nhiên phụ nữ hiểu phụ nữ nhất. Trên thực tế, giá của Lam Áo phần lớn nằm ở thương hiệu. Một số thương hiệu mỹ phẩm nhỏ không tên tuổi, hiệu quả sẽ không kém bao nhiêu. Phụ nữ mua Lam Áo, phần lớn là để thỏa mãn lòng sĩ diện. Trương Dịch nói trúng tim đen. Vì vậy, cách anh nghĩ ra là bán hàng nhái sao? Chu Peter có chút khó hiểu hỏi. Ôi trời ơi, tôi thấy làm như vậy là không nên, nếu như vậy thì hình ảnh thương hiệu của chúng ta sẽ trở nên rất tệ hại. Nếu ngay cả hình ảnh thương hiệu cũng tệ thì ai lại chọn một trang web tệ hại để mua sắm chứ? Cộc cộc cộc. Trương Dịch gõ gõ vào mặt bàn trước mặt, ra hiệu cho Chu Peter im lặng. Này, nghe này, anh chàng da trắng. Trương Dịch nhìn giám đốc điều hành với vẻ buồn cười, anh có thể làm giám đốc điều hành là nhờ năng lực điều hành xuất sắc của mình, nhưng làm ăn thì anh còn non lắm. Đừng có lấy kinh nghiệm ở nước ngoài của anh ra để nói chuyện, đây là Hoa Hạ, không giống với những nước phát triển khác mà anh từng ở. Đặc điểm lớn nhất của người Hoa Hạ là sĩ diện. Vì vậy, chúng ta bán hàng nhái với giá rất thấp,
họ sẽ tự nhiên hiểu rằng đó không phải là hàng chính hãng. Nhưng vẫn có vô số người sẵn sàng mua. Chúng ta không bán hàng nhái với giá hàng chính hãng thì không phải là lừa đảo. Nếu anh cứ muốn dùng 20 đồng để mua Hermes thì chỉ có thể nói rằng anh ngu. Hơn nữa tôi là một thương nhân, trong trường hợp không trái với lương tâm, tôi sẽ cân nhắc mọi cách có thể kiếm tiền. Chu Peter nghe xong câu này, nhỏ giọng nói, hàng nhái cũng không trái với lương tâm sao? Tất nhiên. Trương Dịch rất tự hào nói, nhà sản xuất đều là nhà tư bản, không bóc lột họ thì bóc lột ai. Hơn nữa tôi đang làm lợi cho hàng tỷ người lao động, để họ có thể dùng giá rất thấp để thỏa mãn lòng sĩ diện của mình. Trương Dịch sao chép chính xác cách làm của tập đoàn thương mại điện tử kiếp trước. Chỉ có những sản phẩm có lợi cho đại chúng mới thực sự có thể phát triển lớn mạnh, trở thành doanh nghiệp dân sinh. Trong tình hình năng lực tiêu dùng của người dân không đủ, việc đưa hàng nhái vào lĩnh vực thương mại điện tử là điều bắt buộc phải làm. Chu Peter lắc đầu, không thể đồng ý với cách làm của Trương Dịch. Theo hắn, hàng nhái là không đúng. Hắn nhìn Tô Minh Ngọc, hy vọng nữ cường nhân này có thể đứng về phía mình. Tổng giám đốc Tô, cô thấy thế nào? Không ngờ là Tô Minh Ngọc nghe xong một tràng của Trương Dịch, chỉ nghiêm túc hỏi, vấn đề là chúng ta lấy nguồn hàng ở đâu? Ngay cả những nhà sản xuất hàng nhái cũng chưa chắc dám hợp tác trực tiếp với chúng ta chứ. Tô Minh Ngọc cân nhắc vấn đề nguồn hàng. Nhà sản xuất hàng nhái chưa chắc đã là xưởng nhỏ, có những thành phố là cả một dãy xưởng lớn cùng nhau sản xuất hàng nhái. Nhiều thành phố giày dép và mỹ phẩm nổi tiếng vốn là nơi gia công cho các thương hiệu lớn nước ngoài. Vì vậy, chất lượng sản phẩm của họ không hề kém các thương hiệu lớn nước ngoài, thậm chí còn tốt hơn. Chỉ là phần lớn khách hàng của họ là những tiểu thương trong nước. Nếu để họ hợp tác trực tiếp với tập đoàn Thịnh Thế thì mức độ phơi bày sẽ quá cao. Rất có thể sẽ bị kiện tụng, có rủi ro pháp lý rất lớn. Không giống như Chu Peter, Tô Minh Ngọc lớn lên ở trong nước nên rất hiểu tình hình thị trường trong nước. Chính là hàng nhái đã giúp đất nước này từng bước phát triển từ tình trạng nghèo đói lạc hậu như trước đến bây giờ. Không có quyền sở hữu công nghệ trong quá khứ, đây là con đường mà họ buộc phải đi, cũng là một bước không thể thiếu trong quá trình vươn lên của các quốc gia lạc hậu khác. Lấy nước Đại Hòa bên cạnh làm ví dụ, đất nước phát triển như hiện nay ban đầu cũng dựa vào công nghệ nhái để khởi nghiệp. Mãi đến sau này khi kinh tế và công nghệ của họ đã phát triển, nhà nước mới ban hành luật lệ trừng phạt nặng các xưởng nhái để kiềm chế tình trạng nhái tiếp tục phát triển. Những người không hiểu sự thật còn ở đó ca ngợi, nói rằng người Đại Hòa có tinh thần chân thật, tuyệt đối không có hàng nhái. Đó chỉ là sau khi giàu có mới thay đổi mà thôi. Trương Dịch nói, tôi đã chuẩn bị sẵn nhà cung cấp cho cô rồi. Không phải là nhà sản xuất, có thể nói là nhà phân phối. Số lượng của họ rất lớn nhưng cần người của cô đi đào tạo. Hắn liếc nhìn giám đốc điều hành Chu Peter, tay phải từ từ kéo cằm, cười hỏi, Tiểu Trư, nếu anh không đồng ý với cách làm của tôi thì tôi cho phép anh nộp đơn xin nghỉ việc. Nếu như cấp dưới cao cấp không thể đồng nhất với triết lý của tập đoàn thì không cần thiết phải ở lại, bất kể hắn ta có năng lực và tài năng đến đâu. Chu Peter giật mình, vội vàng xua tay, không, tôi chỉ là hơi không yên tâm thôi. Đã là quyết định của tổng giám đốc thì tôi nhất định sẽ chấp hành nghiêm chỉnh. Là một kẻ lọc lõi đã lăn lộn nhiều năm ở Hoa Hạ, tư duy của hắn cũng dần bị đồng hóa, không còn cứng nhắc như vậy nữa. Đùa chứ, tập đoàn Thịnh Thế trả cho hắn tiền lương hàng năm lên đến hàng triệu, còn có tiền hoa hồng khổng lồ hàng năm. Một công việc tốt như vậy thì sao phải đổi? Thông minh, tôi thích tìm người thông minh để làm việc cho mình. Trương Dịch cười. Hắn đưa số điện thoại của Vu Phượng Cử cho Tô Minh Ngọc và Chu Peter, giới thiệu cho họ về tình hình của huyện Linh Quỳ. Bây giờ chúng ta cần rất nhiều cửa hàng mở trên nền tảng của chúng ta. Bắt đầu từ bây giờ, tôi sẽ biến huyện Linh Quỳ thành huyện thương mại điện tử số 1 Hoa Hạ, biến nó thành một hình mẫu. Còn về chúng ta, đừng hợp tác trực tiếp với những nhà sản xuất hàng nhái đó, mà là thông qua vô số công ty nhỏ ở huyện Linh Quỳ, rồi chúng ta phục vụ họ. Như vậy, ngay cả khi bị kiện tụng trong tương lai, chúng ta cũng có thể rũ bỏ trách nhiệm một cách sạch sẽ. Trương Dịch nghĩ rất chu đáo. Chỉ cần liên quan đến hai chữ hàng nhái, chắc chắn sẽ phải đối mặt với rất nhiều vấn đề kiện tụng. Bây giờ họ không liên lạc với các nhà sản xuất hàng nhái, chỉ làm dịch vụ cho các cửa hàng, đến lúc đó có thể dùng lý do công nghệ vô tội để đối phó với nhiều chuyện. Tô Minh Ngọc và Chu Peter nhìn thông tin liên lạc của Vu Phượng Cử, nghe kế hoạch của Trương Dịch, đều há hốc mồm. Họ không hiểu, Trương Dịch đã dùng thủ đoạn gì mà lại thuyết phục được một quan chức cấp huyện đồng ý dùng tương lai của cả huyện để ủng hộ hắn. Tô Minh Ngọc càng thấy xấu hổ thầm, cô còn tưởng rằng Trương Dịch về quê chỉ để hưởng thụ, không ngờ hắn lại đi tìm đối tác để phát triển tập đoàn. Cả một huyện đều trở thành khách hàng của chúng ta. Miệng Chu Peter không ngậm lại được, phấn khích nắm chặt tay suýt nữa nhảy ra khỏi cửa sổ. Như vậy thì ít nhất cũng có vài nghìn cửa hàng, vấn đề không có nhà cung cấp của nền tảng chúng ta đã được giải quyết. Tổng giám đốc Trương, anh thật là lợi hại. Ánh mắt hắn nhìn Trương Dịch đã thay đổi rõ rệt.
Đội ngũ của hắn và Tô Minh Ngọc đã mất hơn nửa tháng mà ngay cả một lam áo cũng không lấy được. Còn Trương Dịch thì lại lấy được cả một huyện. Năng lực này, thủ đoạn này, khí phách này, quả là tổng giám đốc của tập đoàn thịnh thế. Sự nghi ngờ ban đầu vì Trương Dịch còn trẻ lúc này đều tan thành mây khói. Trong mắt Chu Peter tràn đầy sự sùng bái đối với Trương Dịch. Còn tiếp theo, các anh còn phải làm hai việc. Trương Dịch nhìn ánh mắt rực lửa sùng bái của hai người, bình tĩnh giả vờ. Thứ nhất, cần nhanh chóng cử người thẩm định các hộ kinh doanh ở huyện Linh Quỳ, sau khi đủ điều kiện thì tiến hành đào tạo liên quan. Thứ hai, hãy bí mật cử người liên lạc với các doanh nghiệp hàng nhái lớn trong nước. Tôi muốn họ sản xuất những sản phẩm tốt nhất. Ví dụ như son môi lam áo, tiếng Anh của họ là LANAO, chúng ta dùng Lao. Họ gọi là lam áo, chúng ta gọi là lam Việt hoặc lam U, ngoại trừ tên không giống nhau, nhãn hiệu có một chút thay đổi không nhìn ra, còn lại đều làm giống hệt hàng chính hãng cho tôi. Tất nhiên, nếu đối phương đủ can đảm thì cứ trực tiếp sản xuất theo đúng ngoại hình của hàng chính hãng cho tôi. Dù sao thì một số người dùng thích sĩ diện nhưng không có tiền vẫn rất coi trọng bao bì. Trương Dịch vỗ bàn, ánh mắt trở nên có chút tà ác. Tất cả đều sản xuất cho tôi với số lượng lớn, trong vòng 3 tháng, tôi muốn thị trường Thiên Hải không còn lam áo. Phong cách làm việc của Trương Dịch là có thù trả thù, có oán trả oán. Đại diện của lam áo khinh thường hợp tác với họ, còn sỉ nhục Tô Minh Ngọc một cách thậm tệ. Lúc đó Trương Dịch cười hì hì, trong lòng đã MMB. Dám làm mặt lạnh với phụ nữ của tôi, hắn thực sự không biết sức mạnh LSP của tôi dữ dội đến mức nào. Nếu muốn sỉ nhục cô ấy thì chỉ có tôi mới được làm, đến lúc đó ra hẳn một bộ sưu tập sỉ nhục 1+2. Đôi mắt của Tô Minh Ngọc sáng đến mức gần như có thể đặt lên trời làm sao. Cô nhìn Trương Dịch đầy sùng bái và yêu mến, lòng dâng trào cảm xúc. Vậy, ngoài lam áo ra, chúng ta có cần nhắm đến những thương hiệu lớn quốc tế như Chanel, Gucci không? Chu Peter nhanh chóng ghi chép lại lời nói của Trương Dịch vào sổ tay, tranh thủ hỏi một câu. Cái này thì... Trương Dịch gõ gõ vào bàn. Làm đi, tất cả những thương hiệu lớn nổi tiếng thì chúng ta đều phải có. Nhưng chủ yếu là nhắm vào nước ngoài, còn trong nước thì thôi đi, tránh rủi ro là rất quan trọng. Hắn rất thông minh, hiện tại mở rộng thị trường nên không thể không làm hàng nhái. Nhưng tốt nhất là không nên nhắm vào các doanh nghiệp trong nước, nếu không đến lúc đó đắc tội với nhiều ông lớn trong giới thương mại trong nước, ngay cả tập đoàn Thịnh Thế cũng khó mà tồn tại. Còn các doanh nghiệp nước ngoài muốn kiện thì theo luật chỉ có thể đến Thiên Hải để khởi kiện. Nhưng như vậy không chỉ phiền phức mà kết quả thì Trước đây đã từng có một vụ kiện rất điển hình, một nhà máy giày trong nước đã mượn tên của một siêu sao bóng rổ nổi tiếng của Mỹ để đặt tên, sau đó bị phát hiện, vụ kiện kéo dài 4 năm. Mặc dù nhà máy giày đó phải bồi thường vài chục triệu đô la Mỹ nhưng họ đã sử dụng cái tên này trong vài chục năm, số tiền kiếm được đã lên đến hàng trăm tỷ. Trương Dịch là một công dân tốt tuân thủ pháp luật. Nhưng ở Hoa Hạ có một câu nói là pháp lý không nằm ngoài tình cảm. Truyền thống hàng nghìn năm đã khiến nó tồn tại nhiều quy tắc tiềm ẩn trong xã hội, đôi khi nó hữu dụng hơn nhiều. Vì vậy, những thứ có thể lợi dụng, hắn đương nhiên cũng sẽ lợi dụng. Kẻ thành đại sự không câu nệ tiểu tiết, có doanh nhân lớn nào, sau này là ông chủ lớn bóng bẩy hào nhoáng, lúc mới khởi nghiệp mà chưa từng dùng thủ đoạn. Những lời nói táo bạo của Trương Dịch có thể nói là kinh thiên động địa vào thời điểm hiện tại. Bởi vì Amazon đã sớm xâm nhập vào Hoa Hạ, dựa vào nguồn vốn hùng hậu để giành trước thị trường thương mại điện tử trong nước. Do sự thành công và quy mô khổng lồ của nó, những người muốn tham gia vào ngành này sau đó đều có một sự đồng thuận, đó là thương mại điện tử đều đi theo hướng cao cấp. Vì vậy, trên Amazon không bao giờ có hàng nhái, hàng giả. Những mặt hàng đắt tiền trên Amazon cũng trở thành dấu hiệu rõ ràng để phân biệt người nghèo và người giàu. Nhà nào mà 2-3 ngày đều nhận được một bưu kiện thì sẽ bị hàng xóm vô cùng ghen tị. Thậm chí có người để khoe khoang, cố tình tự gửi đồ cho mình. Còn những người bình thường, mặc dù không phải là không mua được hàng chính hãng, nhưng nếu họ mua toàn đồ hiệu thì đồng lương ít ỏi cũng sẽ không đủ. Vì vậy, họ đã tạm biệt mua sắm trực tuyến, chỉ có thể đến các sạp hàng rong để mua một số hàng loại A. Đây chính là lý do Trương Dịch đưa hàng nhái lên nền tảng thương mại điện tử. Không phải cách làm của hắn sẽ khiến hàng nhái tràn lan, mà sự tồn tại của hàng nhái bắt nguồn từ tình hình đất nước và đời sống dân sinh. Nếu ngay cả người dân thường cũng có thể mua được hàng hóa giá rẻ, chất lượng tốt trên mạng thì tại sao lại không phải là việc có lợi cho quốc gia và người dân? Chúng ta có bị lam áo kiện không? Và điều đó có ảnh hưởng đến hình ảnh thương hiệu không? Chu Peter lo lắng hỏi. Trương Dịch giang hai tay ra, hắn đã sớm cân nhắc đến vấn đề này, có lẽ có thể nói kinh nghiệm kiếp trước đã cho hắn thấy kết quả của việc kiện tụng. Hàng nhái ở nước ta nhiều vô kể, anh đã thấy những người bán hàng rong đó bị kiện bao giờ chưa? Hơn nữa, ngay cả khi tiến hành theo quy trình, với đội ngũ luật sư hùng hậu của chúng ta cũng có thể kéo dài 3-5 năm. Đến lúc đó thắng thì tốt nhất,
còn nếu thua thì cũng chỉ phải bồi thường 5 triệu, tôi trả được số tiền này. Trương Dịch cười gian xảo. Chu Peter hít một hơi thật sâu, ánh mắt nhìn Trương Dịch đã bắt đầu thay đổi. Vị tổng giám đốc này lợi hại hơn nhiều so với tưởng tượng. Đối với nỗi lo lắng của Chu Peter, đó là liệu Tao Bao có trở thành danh từ chỉ hàng nhái, hàng giả hay không, Trương Dịch lại không hề lo lắng. Hắn giải thích với Chu Peter, anh xem những đội quân khởi nghĩa nông dân thời xưa, rất nhiều người đều xuất thân từ nông dân. Sau này làm hoàng đế, họ vẫn sẽ tìm cho mình một tổ tiên oai phong. Chúng ta cứ làm lớn làm mạnh trước, làm cho quy mô lớn lên, sau đó mới nói đến quy củ. Câu nói thường nói, dân đủ ăn đủ mặc thì mới biết đến liêm sỉ, ấm no mới có thể nghĩ đến chuyện khác chứ. Lúc này Chu Peter đã vô cùng không phục Trương Dịch, vì vậy khi nghe Trương Dịch nói như vậy, hắn ta lập tức giơ ngón tay cái lên nói, cao, anh quả thực cao. Sau khi kể cho Tô Minh Ngọc và Chu Peter về ý tưởng bố trí của mình, Trương Dịch nói đến khô cả môi, uống một ngụm nước khoáng rồi để họ tự hoàn thành công việc sau đó. Vẫn câu nói đó, Trương Dịch chỉ có thể bố trí hướng đi lớn, chứ không giỏi những chi tiết nhỏ. Điểm này đương nhiên là giao cho những người chuyên nghiệp làm. Anh cứ yên tâm, tôi sẽ sắp xếp người làm ngay, tôi đảm bảo sẽ không làm anh thất vọng. Lúc này Chu Peter vô cùng phấn khích, kích động đến mức mặt đỏ tía tai. Những lời của Trương Dịch đã mở ra cánh cửa thế giới mới cho hắn ta. Mặc dù lúc đầu cảm thấy cách làm của Trương Dịch có phần tầm thường, nhưng sau khi nghe hết lời Trương Dịch nói, hắn ta đã xóa bỏ suy nghĩ này trong lòng. Hắn ta cũng đã từng chứng kiến thời hoàng kim của thương mại điện tử, từng thấy vô số nền tảng thương mại điện tử lớn nhỏ trong nước mọc lên như nấm sau mưa, nhưng cuối cùng đều bị Amazon hùng mạnh từng bước nghiền nát. Bởi vì cách làm của họ đều là tuân thủ quy củ, đi theo con đường cũ của Amazon, cuối cùng tất nhiên không thể đấu lại Amazon. Nhưng Trương Dịch lại đi theo con đường khác, vận hành theo cách ngược lại với Amazon. Hắn ta cảm thấy phương pháp này khả thi. Chu Peter phấn khởi xách máy tính xách tay chạy ra ngoài, lập tức sắp xếp cho cấp dưới bắt đầu làm việc. Trong văn phòng chỉ còn lại Trương Dịch và Tô Minh Ngọc. Lâu ngày không gặp, Tô Minh Ngọc vẫn xinh đẹp động lòng người, chỉ nhìn thoáng qua thôi cũng khiến người ta nuốt nước miếng. Thời gian qua vất vả cho cô rồi. Trương Dịch mỉm cười nói. Tô Minh Ngọc nhìn chằm chằm vào Trương Dịch, trong ánh mắt lóe lên sự ngưỡng mộ và sùng bái. Đó là tình yêu nồng nàn, là tình yêu chuyển hóa từ sự tôn kính của người phụ nữ đối với người đàn ông mạnh mẽ. Cô là một thiên tài kinh doanh tuyệt thế, 18 tuổi đã lấy bằng thạc sĩ tại trường kinh doanh Harvard, sau đó chuyển đến 3 công ty lớn trong và ngoài nước, đều đạt được thành tích rất xuất sắc. Theo lý mà nói, những ông trùm tài chính và những người kiêu hùng trong giới thương mại cô đã từng gặp ít nhất phải lên tới 3 con số. Nhưng trong số những người này, chỉ có Trương Dịch khiến cô có cảm giác rung động. Đó là bởi vì Trương Dịch đẹp trai. Rất thực tế, những người có tiền có năng lực hơn Trương Dịch thường là những ông già 7-80 tuổi, còn những người đẹp trai hơn Trương Dịch thì trong giới thương mại cơ bản không có. Trương Dịch vừa có năng lực vừa có ngoại hình, người phụ nữ nào mà không yêu. Ngay cả Tô Minh Ngọc với trái tim cao ngạo cũng khó có thể cưỡng lại được sự cám dỗ này. Huống hồ trong mắt người phụ nữ mạnh mẽ như cô bây giờ, Trương Dịch là người đàn ông có thể đứng trên cô. Xin lỗi, tôi đã hiểu lầm anh rồi. Tô Minh Ngọc bước đến trước mặt Trương Dịch, nhẹ giọng xin lỗi. Nếu những người khác trong công ty nhìn thấy dáng vẻ này, chắc chắn sẽ sợ đến rớt cả cằm. Bởi vì nữ ma đầu băng giá Tô Minh Ngọc khi nào từng lộ ra vẻ dịu dàng như vậy. Ngày thường cô ấy dù có cười cũng giống như nụ cười của phù thủy, khiến người ta vừa kinh ngạc vừa sợ hãi. Cô cúi đầu, mím chặt môi. Nghĩ đến chuyện mấy ngày trước, cô còn tức giận vì Trương Dịch không chịu quay về giúp đỡ, cô cảm thấy rất xấu hổ. Ôi, Tô Minh Ngọc ơi Tô Minh Ngọc, sao cô có thể nghi ngờ Trương Dịch chứ? Mặc dù anh ấy không ở tập đoàn nhưng đã cân nhắc chu đáo mọi mặt cho chúng ta, e rằng không biết đã tốn bao nhiêu tâm tư. Trương Dịch biết cô ấy đang nói đến chuyện gì nên ho một tiếng, thản nhiên nói, không có gì. Dù sao trên con đường thành công, không thể thiếu mồ hôi. Minh Ngọc, cô có nguyện ý cùng tôi cố gắng không? Hắn ta nhìn Tô Minh Ngọc với vẻ mặt chân thành. Ánh mắt tình cảm nhìn xuống này khiến Tô Minh Ngọc trong nháy mắt tim đập nhanh hơn, khuôn mặt xinh đẹp ửng hồng. Hóa ra, khi phù thủy động tình cũng chẳng khác gì những cô gái nhỏ, cũng sẽ mắt như nước mùa thu, đôi mắt chứa chan tình cảm. Tôi hy vọng trên con đường thành công của tôi, cô có thể luôn ở bên cạnh tôi. Trương Dịch một lần nữa phát động tấn công. Hãy nghĩ đến tương lai của chúng ta cùng nhau xây dựng tập đoàn thịnh thế trở thành công ty hùng mạnh nhất thế giới. Để công việc kinh doanh của chúng ta lan rộng khắp thế giới. Ánh mắt của Tô Minh Ngọc ngày càng sáng hơn. Trở thành một nữ cường nhân được cả thế giới chú ý, nữ hoàng thương mại, lên trang bìa tạp chí Time của Mỹ, đây là ước mơ lớn nhất của cô. Trương Dịch thuận thế nắm lấy đôi tay cô, dịu dàng nhìn cô, tôi không phải là người ham danh lợi nhưng tôi sẵn sàng làm hậu phương vững chắc cho cô, để cô trở thành ngôi sao sáng nhất.
Lúc này Tô Minh Ngọc đã kinh ngạc đến ngây người. Cô giản trực không tin vào tai mình, lời nói của Trương Dịch có nghĩa là hắn ta muốn làm người đứng sau, để cô được tỏa sáng sao? Sao có thể như vậy? Tài năng của anh là vô song, anh nên được vinh danh nhiều hơn tôi. Tô Minh Ngọc vội vàng nói. Nhưng Trương Dịch lại kiên quyết lắc đầu, không, chỉ cần được đứng sau cô là đủ rồi. Thế gian không cần biết đến Trương Dịch, vì tôi có cô làm người đại diện cho tôi là đủ rồi. Trương Dịch dịu dàng vuốt ve khuôn mặt Tô Minh Ngọc. Em yêu, anh không giống em đâu. Mặc dù trên lý thuyết hắn nói rất hay nhưng nếu quá nổi tiếng, sau này chắc chắn sẽ rất phiền phức. Vì vậy, cô cứ làm nhân viên đánh máy, thư ký tốt của hắn, kiếm tiền cho hắn là được. Như vậy hắn có thể tận hưởng cuộc sống nhàn nhã của việc có thư ký làm việc, không có thư ký thì làm thư ký. Trương Dịch tính toán trong lòng rất tốt. Tốt nhất là có thể thu phục được cả người đẹp và cấp dưới đắc lực, sau đó bản thân thoải mái tận hưởng cuộc sống giàu sang. Còn việc xuất đầu lộ diện, hắn vốn không thích. Đến lúc đó, công việc kinh doanh làm ăn phát đạt, mọi người đều biết hắn trông như thế nào, muốn đến trường đại học để tán tỉnh các em gái cũng khó. Biết đâu còn có những kẻ viết bài câu view mạo danh hắn để đăng những câu sáo rỗng độc hại, chẳng hạn như đàn ông nhất định phải mạnh mẽ, Trương Dịch, hoặc đàn ông không được nói không được, Trương Dịch. Đó không phải là cuộc sống mà Trương Dịch mong muốn. Tâm Tô Minh Ngọc đã hoàn toàn tan chảy. Trên đời này lại có người đàn ông vì cô mà hy sinh lớn như vậy, nếu đây không phải là tình yêu thì là gì? Nếu như đây không được coi là tình yêu, vậy thì cô còn chờ đợi điều gì nữa? Tô Minh Ngọc chính là người đàn ông này, hắn nhất định là chân mệnh thiên tử của cô. Ánh mắt Tô Minh Ngọc dịu dàng như nước, trong lòng xác nhận. Nửa giờ sau, Tô Minh Ngọc mới bước ra khỏi văn phòng. Mặc dù cô cố gắng để mình trở lại bình thường nhưng khuôn mặt ửng hồng và mái tóc rối bù vẫn chưa kịp che giấu, chứng tỏ trong lòng cô vẫn có chút hoảng loạn. Vừa rồi trong văn phòng, suýt chút nữa thì... may mà cô còn biết đây là công ty, còn rất nhiều công việc quan trọng phải làm. Nếu không thì thật sự để Trương Dịch đắc thủ rồi. Hít một hơi thật sâu, Tô Minh Ngọc nhanh chân đi về phía nhà vệ sinh, cô cần phải thu dọn lại cảm xúc của mình. Còn Trương Dịch thì một mình ở lại trong văn phòng rộng lớn, nhìn ra ngoài cửa sổ sát đất thấy thành phố Thiên Hải rộng lớn như một con quái vật. Lại nhìn vết hằn hình trái tim trên bàn, khóe miệng nở một nụ cười tùy ý. Một nữ cường nhân có năng lực xuất chúng như Tô Minh Ngọc cũng bị hắn chinh phục. Mặc dù vừa rồi không thể thành công nhưng Trương Dịch có thể nhận ra cô đã bị tài năng xuất chúng của hắn làm cảm động. Tiếp xúc gần chỉ là vấn đề thời gian, hắn sẽ không vội vàng. Dù sao thì bây giờ, hắn vẫn phải dựa vào Tô Minh Ngọc giúp hắn bố trí chuyện thương mại điện tử. Lần sau, chính là chiếc bàn gỗ đỏ khổng lồ trong phòng tổng tài của hắn. Hắn đẩy cửa phòng làm việc đi ra ngoài. Trên đường đi gặp không ít nhân viên tập đoàn Thịnh Thế nhưng không một ai biết thân phận của hắn. Tòa nhà khổng lồ này giống như một con quái vật bằng thép, hơn 2.000 nhân viên cùng làm việc bên trong. Những người ở các phòng ban khác nhau nếu không có công việc liên quan thì căn bản sẽ không quen biết nhau. Vì vậy, họ cũng không biết mình vừa mới lướt qua Trương Dịch, vị tổng tài bí ẩn của tập đoàn Thịnh Thế. Sau khi Trương Dịch đi khỏi tòa nhà tập đoàn Thịnh Thế, Tô Minh Ngọc liền dẫn dắt đội ngũ của mình, bắt đầu dùng lý tưởng của hắn để xây dựng lại kế hoạch. Không ai biết rằng, ở một khu vực cấp huyện nhỏ bé cách thành phố Thiên Hải 300 km, một cuộc biến động đủ sức làm đảo lộn lĩnh vực thương mại điện tử của Trung Quốc đang âm thầm diễn ra. Hành động của tập đoàn Thịnh Thế đã bắt đầu. Để làm thương mại điện tử, Tô Minh Ngọc đã đặc biệt đi đăng ký một công ty con có tên là Công ty Trách nhiệm hữu hạn Khoa học Công nghệ Mạng lưới Thiên Hải Tao Bao. Sau đó lấy danh nghĩa công ty này, xây dựng nền tảng, ký kết xong hợp đồng với công ty hậu cần. Với vị thế đứng đầu của tập đoàn Thịnh Thế tại thành phố Thiên Hải, những việc này đều là đơn giản nhất, rất dễ dàng thực hiện. Còn tiếp theo phải làm, chính là thu hút thương gia và khách hàng. Về phía thương gia, tập đoàn Thịnh Thế đã điều động một lượng lớn nhân viên kinh doanh, đi đến các cửa hàng, doanh nghiệp lớn nhỏ để quảng bá, tích cực phát triển thương gia. Tiêu chuẩn mà Trương Dịch đưa ra chính là chỉ cần có giấy phép kinh doanh và hàng hóa thì cho phép mở cửa hàng trên Tao Bao. Nhưng các cửa hàng ở thành phố Thiên Hải chỉ là một phần, trọng điểm phát triển vẫn là thị trường cửa hàng ở huyện Linh Quỳ. Trương Dịch đã lấy ra 300 triệu làm tiền trợ cấp, giúp đỡ các thương gia phù hợp mở cửa hàng, đồng thời cũng là trợ cấp tiền mua hàng trước. Thêm vào đó có sự hỗ trợ của các nhân viên chính quyền huyện Linh Quỳ như Phượng Cử, bên phía Chu Peter vừa mới cử người qua, lập tức đã tuyên truyền rầm rộ ở đó. Các hộ gia đình chú ý nhé, người con ưu tú của huyện Linh Quỳ chúng ta, cũng là niềm tự hào của trấn Trương gia chúng ta, ông chủ Trương Dịch nhà họ Trương. Bây giờ muốn giúp đỡ chúng ta phát triển kinh tế, làm thương mại điện tử. Người ta bỏ ra 300 triệu để trợ cấp, chỉ cần các bạn có gan, dám kiếm tiền, người ta sẽ cho các bạn tiền để các bạn kinh doanh. Hy vọng mọi người tích cực đăng ký nhé. Bên phía thôn Trương gia, trưởng thôn đích thân ngồi lên xe bánh mì,
cầm loa phóng thanh đi khắp thôn giao. Nhiều dân làng nghe được tin này, đều bàn tán xôn xao. Mẹ ơi, 300 triệu, vậy thì Trương Dịch rốt cuộc phải giàu cỡ nào? Tôi ước tính phải có 800 tỷ, trời ơi, thật là lợi hại. Này, cái thương mại điện tử này là cái gì vậy? Chúng ta không hiểu. Chị dâu hai, chị có học thức, hay là chị nói cho chúng ta nghe nào? Chị dâu hai có học thức đã học hết cấp 2, lúc này vẻ mặt đầy tự hào nói, thương mại điện tử mà các bạn không biết á. Thật là quê, thương mại điện tử chính là mua đồ trên máy tính, bạn chỉ cần đặt hàng trên máy tính, trả tiền, rồi ở nhà đợi là được. Sẽ có người tự nhiên giao đồ đến tận cửa nhà bạn. Ôi trời ơi, vậy thì tiện quá, chỉ là thứ cao cấp như vậy, người bình thường không tiêu thụ nổi chứ. Hình như là vậy, chị họ tôi nhà chị ấy điều kiện không tệ, một năm cũng chỉ mua 2-3 lần. Vậy thì làm ăn như vậy không phải rất kiếm tiền sao? Ai mà biết được, bên chúng ta nghèo như vậy, không ai dám tùy tiện đụng vào. Mặc dù trưởng thôn tuyên truyền rất nhiệt tình nhưng dù sao thì người đầu tiên ăn cua vẫn cần phải có lòng dũng cảm rất lớn. Không có người nào đứng ra dẫn đầu, mọi người vẫn không có gan làm. Trưởng thôn hét đến khản cả giọng, kết quả là có không ít người đến xem náo nhiệt nhưng không có một ai chịu làm. Ông nhớ ra mình liền cởi mũ phốt ra, la lên, thật là, đã nói là ông chủ Trương Dịch cho tiền để các bạn làm, sợ gì chứ, lỗ cũng không phải lỗ tiền của các bạn. Lập tức có phụ nữ ở bên cạnh cười nói, vậy thì làm sao bây giờ, chúng tôi còn không bằng đi trồng trọt. Bên cạnh lập tức vang lên một tràng cười ồ. Trưởng thôn rất bất lực, nơi nghèo khó thì trình độ văn hóa của người dân thấp, kiến thức cũng hạn hẹp. Không dám kinh doanh mạo hiểm, vậy thì cả đời không kiếm được tiền. Lúc này, vợ chồng Trương Đại Dân đang xem tivi ở nhà nghe thấy tiếng loa thì đi ra. Sao thế, thằng con trai nhỏ nhà tôi bỏ ra 300 triệu để mọi người kinh doanh à? Lý Tú Hoa rất nhạy cảm với tiền. Trưởng thôn vừa nhìn thấy vợ chồng Trương Đại Dân, lập tức cười chạy lại. Anh Đại Dân, chị Tú Hoa, hai người đến rồi, ông chủ Trương Dịch bây giờ lợi hại lắm. Muốn giúp cả huyện chúng ta cùng phát triển kinh tế. Hắn kể lại tình hình cho Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa nghe một lần. Tư tưởng giác ngộ của Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa cũng không tốt hơn người thường là bao. Nhưng nghe nói đây là việc làm ăn của con trai, lập tức cũng nảy ra một số ý tưởng. Trương Đại Dân nói với Lý Tú Hoa, con trai chúng ta muốn làm ăn lớn, làm bố mẹ thì chắc chắn phải ủng hộ con. Trước đây nhà mình chuyển về mấy trăm triệu đó chúng ta cũng không nỡ dùng, hay là lấy ra kinh doanh đi. Lý Tú Hoa lúc đầu có hơi không nỡ, còn nghĩ đến việc để dành tiền cho con trai lấy vợ sau này. Nhưng nghĩ lại, con trai đã bỏ ra được 300 triệu, cũng không thiếu mấy trăm triệu của mình. Vì vậy bà gật đầu, hạ quyết tâm rất lớn nói, đúng vậy, con trai chúng ta muốn làm đại sự nghiệp, làm bố mẹ cũng không thể kéo chân con lại. Hai người quyết định xong, lập tức nói với trưởng thôn, chúng tôi quyết định rồi, nhà chúng tôi đầu tư 500 triệu. Lần này, số tiền Trương Dịch đưa cho họ cơ bản đều đã lấy ra. Trưởng thôn và những người dân xung quanh đều giật mình, số tiền lớn như vậy, cả đời họ cũng chưa từng thấy mấy lần. Trưởng thôn vui mừng khôn xiết, tốt, nhà các anh là hộ dẫn đầu. Tôi nhất định sẽ báo cáo lên huyện, coi như đối tượng trọng điểm để tuyên truyền.